Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đứng lại. Hả? Hả? Con người ghê tởm này thật mạnh mẽ. Bỏ qua đi. Không. Không thể để ngươi đi. Tao muốn ăn thịt. Đứng lại, ngươi không chạy được. Ôi, mẹ tôi. Cứu. Đuổi theo cô ta. Giải quyết nhanh. Cô là một cô gái giàu có bị số phận bỏ rơi. Trong những âm mưu quỷ kế quyền lực của nhà họ Cố, bị mẹ ruột lén đưa vào nuôi dưỡng ở nông thôn. Trong cuộc đấu tranh quyền lực của gia đình, cô trở thành nạn nhân. Vì sự phản bội của tỷ mữ, tiết lộ danh tính mà chết. Số phận của cô dường như đã kết thúc. Nhưng sự luân hồi của số phận lại bất ngờ trở thành vật chủ của thây ma. Không còn hơi thở nữa. Mạo phạm rồi chị gái xinh đẹp. Em gái tôi và tôi đã không ăn trong 2 ngày. Lâm Hưu An bắt đầu mò mẫm trên người cô. Lật đi lật lại dây đeo ví trên người cô. Chị gái xinh đẹp này mặc đẹp như vậy, sao trên người còn không có một đồng xu? Cho con người ăn. Ngươi muốn gì? Bỏ tay ra nếu không sẽ nổ đầu. Ôi chúa ơi! Thi thể giả, xin lỗi, làm ơn để tôi đi. Ồ, có lẽ là do đau họng, cho nên nguyên nhân phát âm không tốt. Vài chữ ngắn ngủi này khiến cô nói quỷ quái. Mặt trời lặn sau cơn mưa treo cao trên ngôi đền đổ nát. Đợt nắng nóng vẫn dữ dội. Sở Trì vừa xuyên qua, ngồi xổm bên cạnh con mương nhỏ phía sau ngôi đền đổ nát, nhìn hình ảnh phản chiếu trên mặt nước. Đã 10 phút rồi. Vì vậy, trái tim của anh đột nhiên xuất hiện một suy đoán rất táo bạo. Hình ảnh phản chiếu trong nước này có lẽ là anh ta, là một thây ma cao quý. Vì vậy đã quen rồi, mình thường ở lại như một kẻ ngốc, đột nhiên đổi thành một cái vỏ đẹp và thông minh như vậy. Anh hơi tâng bốc. Rất tốt. Rất to hơn. Lão đại, đây là Vương lão ngũ bên cạnh. Cái này là của Vương nhị ma tử. Xin dùng thong thả. Này, tốt lắm. Tôi cảnh báo các anh, sau này theo tôi, không thể làm tổn thương những con người đó. Chỉ có thể ăn vị gà này. Quả bóng tròn nhỏ giòn và sáng bóng. Nếu không thì nổ súp. Vì vậy, bộ não dễ dàng bất động. Sau 3 ngày 3 đêm suy nghĩ, cuối cùng cũng đưa ra một phán đoán chính xác. Đó là một xác sống cao quý rất khác biệt. Tôi biết cảm giác này là đau. Và tôi là một thây ma cao quý. Tại sao phải thở hổn hển? Quên đi. Rốt cuộc đây là bộ não mới phát triển. Nhất định phải trân trọng dùng. Ô. Đừng khóc nhé. Anh trai đưa em về nhà. Em gái không khóc. Em có đói không? Anh trai lập tức làm đồ ăn cho em. Lâm Hưu An tiện tay lấy ra một miếng bánh ngọt. Mọi thứ đều có thể dùng làm vũ khí rồi. Cho vào miệng. Sau đó tự cắn từng miếng một, từ từ khuấy bánh khô cho mềm, từng chút một cho em gái anh ta ăn. Miệng nhỏ, đứa trẻ này rất dễ phục vụ. Người cũng không kén ăn. Anh trai cho cái gì thì nó ăn cái đó. Người nhỏ dạ dày cũng nhỏ. Sau khi ăn 1/3 bánh, em không còn mở miệng nữa. Thật tội nghiệp người phụ nữ vừa bị bóp cổ, chót và bị lừa đảo đó. Nghe ý nghĩa của những bức tranh nô lệ đó, hình như cô ta mới là đại tiểu thư đích thực của nhà họ cô. Nhưng cũng là cô thật sự mạng không nên chót. Rõ ràng lúc đó chính mình đã lấy hết can đảm. Khi sờ, đối phương đều đã không còn hơi thở. Kết quả lại chỉ là hết hơi thôi. Vẫn có thể bình tĩnh lại. Cô ta thật là mạng lớn.
Ban ngày không thể nói người, không được đá ma vào ban đêm, vừa rồi mới nghĩ đến cái xui xẻo đó. Quay lại và ngẩng đầu lên, tôi thấy bóng người đó đang đi chậm rãi, từ từ lắc lư đến trước mặt mình. Để bảo vệ, Lâm Hữu An vội vàng nhìn xuống mặt đất. Quả nhiên là có bóng, lúc này mới dám yên tâm, mất hơi thở. Cứ nói đây là người sống sao? Nhìn này, tôi vừa tự làm mình sợ. Nhưng nếu người ta không chết, vậy vừa mới làm một kiếm trên người cô ta, đã rất thiếu tôn trọng rồi. Tôi không nên lục tung cô. Hành động mạnh mẽ như vậy, tôi thực sự xin lỗi. Nếu cô thực sự không để bụng, có thể gọi lại cho tôi. Nhưng xin đừng làm hại em gái tôi. Chào con người thân mến. Ngươi hãy nói rõ một chút. Thứ này nên ăn ở đâu? Này này. Tôi không hổ thẹn là một con thông minh đến mức bùng nổ. Xác chết, xem tôi ngụy trang hoàn hảo thế nào. Sẽ không ai nghe thấy đâu. Tôi không phải con người. Nữ nhân này sao đột nhiên trở nên lợi hại như vậy? Đánh một con lợn rừng. Chẳng lẽ cô ta là cái gì võ lâm cao thủ, giống như những người kể chuyện đã nghe nói về nó? Lợi nhân vật mạnh mẽ trèo qua tường. Tôi nghi có lẽ là muốn lột da lột bụng rồi ăn thịt. Ồ, sau khi Sở Trì nhận được phương thức ăn uống, đại diện cảm ơn gật đầu. Sau đó dùng móng vuốt cực nhanh bóc vỏ con mồi dưới lòng đất. Chỉ cần nói rằng vỏ mới này là vỏ tốt hơn. Không chỉ bộ não mới hoạt động tốt, sao chép hoàn hảo tất cả các chức năng trước đây của nó. Chúa ơi, thứ này thật kinh khủng. Người phụ nữ tên Sở Trì này bây giờ là một hành động kỳ lạ như vậy. Có khả năng nào không? Mặc dù cô ta đầy những lời nói dối, nhưng nín thở trong thời gian dài làm cho đầu óc cô ta ngốc. Không được, nhất định phải kiểm tra một chút. Nếu cô ta thực sự ngu ngốc thì sao? Nếu cô là ngốc sẽ không lợi hại như vậy. Nếu có thể giao tiếp bình thường, vậy thì tôi và em gái có thể tìm được đường sống. Thịt sống chắc là khó ăn, nếu không cô nấu chín nó. Cô biết mà, thịt chỉ cần làm xong đều đặc biệt ngon. Cô, xin cậu hãy nói với Sở Trì, làm xong có ngon không? Nó có ngon như một quả bóng tròn nhỏ sáng bóng không? Tất nhiên, chỉ cần là người đều biết. Thịt phải được nấu chín. Thịt chín là thứ ngon nhất trên thế giới. Chắc chắn ngon hơn nhiều so với quả bóng tròn nhỏ sáng bóng đó. Wow ha ha ha, bảng quan tài của tôi, không phải bộ não xinh đẹp của tôi. Một cái gì đó ngon hơn tinh thể giòn và sáng bóng. Nó phải ngon như thế nào? Người bạn con người. Vậy xin hỏi, làm thế nào để nấu thịt này? Xem ra chị gái xinh đẹp này đầu óc thật sự ngốc rồi. Cậu không biết nấu ăn, đúng không? Cô muốn ăn thịt chín phải không? Không sao, tôi sẽ làm. Bất kể loại thịt nào, tôi sẽ đốt hết. Tôi không chỉ biết làm súp, cũng biết nấu ăn, làm bánh. Tiệm bánh gói bánh bao mì thật sự. Cô phải tin tôi. Món ăn tôi nấu có vị rất ngon. Tuyệt đối ngon. Có, nói cô đem lưỡi của mình đều hận không thể nuốt được. Đi đi. Quả nhiên thế giới này chỗ nào cũng tốt. Không chỉ trái tim tốt, ngay cả thực phẩm cũng có rất nhiều lựa chọn khác nhau. Ăn gì? Thịt heo. Thịt lợn đi. Chúng ta quay về ngôi đền đổ kia đi. Tôi thấy những người đó hình như bỏ lại có giấy lửa. Có thể làm thịt lợn nướng cho cô ngay lập tức. Tốt, con người. Đi thôi. Bản thân anh ta là một thây ma tận thế, vô tình xuyên qua vào một vị thiên kim tiểu thư. Vừa hạ cánh đã bị người ta lừa đi làm mẹ rồi. Chỉ vì hắn có sức chiến đấu đỉnh cấp, chỉ có ít 8 tuổi. Cô thấy mùi vị thế nào? Ngon lắm. Ngon như những viên pha lê giòn. Này, này, này. Nghe này, tôi không nói dối cô, thịt nấu chín rất ngon phải không? Thực ra đây chưa phải là thời điểm tốt nhất để ăn. Bây giờ chúng ta có gia vị gì? Không có cũng chỉ có thể làm quen thôi. Sau này cô theo tôi về nhà. Chúng tôi tìm cách để mua tất cả các gia vị. Đến lúc đó, tôi thay đổi mẫu mỗi ngày, làm cho cô tất cả các loại tốt, đồ ăn, chua ngọt đắng mặn. Tránh cãi đốt hầm. Cô muốn ăn gì thì tôi sẽ làm cho cô. Cô nói có được không? Lâm Hữu An vừa nói, một bên lén lút quan sát phản ứng của đối phương.
Đáng tiếc lúc này đầy mắt chỉ có thức ăn hồ tang, cũng không có phản ứng gì cả. Vì vậy, Lâm Hữu An lại tăng cường độ lừa dối. Tôi thấy cô vừa rồi lại đánh chớt một con gà lôi trở về. Sao cô biết làm gà là tuyệt kỹ của tôi? Cô không biết rằng sau khi gà lôi được cắt nhỏ, đặt nó vào cùng một nồi với nấm, hương vị đó có thể tươi, lông mày đều rụng hết. Ôi, thật đáng tiếc, bây giờ chúng ta không ở nhà, không có xông nồi hay gì cả, chỉ là không thuận tay thôi. Có rất nhiều thứ ngon lành, không có cách nào làm ra cho cô ăn. Tôi chỉ nghĩ về nó và cảm thấy thực sự đáng tiếc. Dù sao gà rừng nhỏ hầm nấm ăn ngon như vậy. Miệng và tay của Sở Chỉ tuy vẫn luôn bận rộn, nhưng tai cũng không rảnh. Những lời người này nói, hắn không bỏ một câu nào, tất cả nghe vào tai rồi. Hóa ra thứ đầy màu sắc đó được gọi là gà lôi. Nghe có vẻ cũng rất ngon. Nấm hầm gà rừng phải không? Nấm là gì? Thằng nhóc này là một kho báu, có thể mắc nhiều sai lầm như vậy. Chỉ là đáng tiếc thôi. Tôi như một thây ma, tuyệt đối không thể sống chung với con người. Quy tắc này phải được ghi nhớ trong đầu. Người phụ nữ này không phải cô ta đã lớn rồi sao? Vậy tại sao không đồng ý? Tôi có thể nấu cơm cho cô mỗi ngày. Tôi còn có thể giặt quần áo và chải tóc cho cô, làm giường và dọn dẹp. Tôi sẽ cầu xin cô đồng ý. Cô ở lại bảo vệ tôi và em gái tôi nhé. Không. Con người. Không được. Tuyệt đối không. Gà rừng cho cô ăn. Làm ơn đừng đi. Đã trả tiền rồi. Tôi không muốn phần thưởng của anh. Tôi muốn cô ở lại và về nhà với tôi. Sau này cô sẽ làm người lớn trong nhà tôi. Chúng ta sống cùng nhau, có thể không? Sống chung với con người. Không. Tôi là một người mất kiến thức. Làm sao có thể sống chung với con người? Nếu được phát hiện bởi những kẻ dị năng ở căn cứ, không thể chạy đến đây theo nhóm được. Bắn đầu tôi. Không được, thật đáng sợ. Ý tưởng của con người này là đúng. Xác sống quá nguy hiểm. Làm ơn đừng đi, được không? Cô đều bị đám nô bộc mà nhà cổ phải tới ra tay tàn độc rồi. Điều đó có nghĩa là chắc chắn có nguy hiểm đang chờ cô ở đó. Ngay cả khi cô chạy trở lại ngay bây giờ, cũng chắc chắn không trốn thoát được. Được rồi, cô tin tôi đi. Và tôi cũng rất đặc biệt đáng thương. Cha tôi chót rồi, mẹ tôi tái hôn rồi, gia sản mà cha tôi để lại còn bị chú và bác cướp đi hết rồi. Dù sao thì bây giờ cô cũng chỉ có một mình. Vậy thì cứ ở lại đi. Cô làm người lớn lập hộ cho tôi. Tôi sẽ là đàn em của cô. Tôi sẽ làm con trai cho cô, được không? Làm ơn đi mẹ. Mẹ, làm ơn. Con trai, mẹ. Hứa đi. Sau này con trai nhất định sẽ hiếu thảo với mẹ. Giặt quần áo, nấu ăn, dọn giường, con sẽ làm mọi thứ. Và tôi thông minh, học cái gì cũng nhanh. Sau này nhất định sẽ thành công. Cô chỉ cần giúp đỡ cho tôi một vài năm. Khi tôi lớn lên, chắc chắn sẽ cho cô nghỉ hưu. Con trai thề. Cậu nói cậu là con trai tôi. Tôi bao nhiêu tuổi? 18 tuổi. Vậy cậu bao nhiêu tuổi? 8 tuổi rồi, giải quyết vụ án rồi. Chủ nhà như một zombie chất lượng cao. Người ta chỉ là đầu óc phản ứng chậm mà thôi. Không phải thật sự ngu ngốc. Hắn có thể giả dạng thành người, trộn trong căn cứ mà không bị phát hiện. Ai còn nhát gan nữa. Chú con đổi rất nhiều. Con không muốn bị lừa đâu. Mẹ chỉ lớn hơn con 10 tuổi. Làm sao có thể sinh ra một đứa con trai lớn như vậy? Chú ơi, không đúng đâu. Thông thường sinh lý của con người này. Làm sao tôi biết được một thây ma? Xem ra tôi đã đánh giá quá cao bộ não của cô ta rồi. Vừa rồi tôi đã nói rõ như vậy rồi. Người phụ nữ này vẫn không hiểu. Cô ta lại hiểu rằng tôi và cô ta là mẹ con ruột. Trong trường hợp đó, hi hi. Tôi không phải do cô sinh ra, bà là mẹ kế của tôi, có nghĩa là bà là vợ sau khi bố tôi cưới. Nhưng em gái tôi, nó là con ruột của bà. Bà xem đây là con ruột của bà. Wow, đây thực sự là do tôi sinh ra. Tất nhiên rồi. Nhìn xem con bé trông giống bà thế nào. Tất cả đều là hai mắt và một mũi, hai tai một miệng. Và cả hai đều là một đầu đen và da trắng. Tất cả đều là con gái. Vậy hai người không phải là mẹ và con ruột thì còn sao nữa chứ? Ô, hình như có một chút lý do. Nhìn xem em gái tôi đẹp thế nào. Đó là bởi vì cô ấy trông giống khuôn mặt xinh đẹp của bà.
Wow, có lý đấy. Bà nhìn em gái tôi đi. Con bé yên tĩnh như vậy đó là vì cô ấy không thích nói chuyện như bà. Chà, có lý khi không nói chuyện, bà lại nhìn em gái tôi. Cô ấy thích sạch sẽ. Điều này chắc chắn cũng là tất cả bởi vì cô ấy sạch sẽ như bà, mẹ đẹp sinh ra. Cho nên mới có chất lượng tốt đẹp này. Wow, có lý, tôi cũng thích sạch sẽ. Tắm mỗi ngày. Phải đấy mẹ. Mẹ thực sự là mẹ kế của con. Nếu không làm sao con biết tên mẹ là Sở Trì. Mẹ nói đúng không? Có vẻ đúng. Mẹ ơi, mẹ xem con làm thịt lợn rừng này nhé. Mẹ ăn thấy ngon phải không? Đó là vì mẹ mà tự mình hiếu thảo. Trước đây thường xuyên làm cho mẹ ăn. Miệng của mẹ đã quen với mùi này rồi. Cho nên mới cảm thấy ngon. Mẹ nghĩ xem có phải là lý do này không? Đúng vậy. Mẹ, con trai và con gái của mẹ về nhà. Đừng có chạy quanh đây một mình. Bên ngoài nguy hiểm thế nào? Nhiều người xấu quá. Nếu gặp phải kẻ lừa đảo, lừa mẹ đi thì sao? Mẹ xem, mẹ vừa mới bị người ta hạ độc thủ. Vết sẹo trên cổ vẫn còn đó. Sao lại không biết gì cả? Con chạy ra ngoài cái gì? Và trong nhà chỉ còn lại 2 đứa con nhỏ là con và em gái. Thật sự rất đáng sợ. Ai cũng có thể bắt nạt chúng ta. Tất cả đồ đạc của nhà chúng ta đều bị người khác lấy đi rồi. Gia tộc rời nghiệp không thể tin tưởng vào mẹ. Em gái và con chỉ còn lại một người mẹ như mẹ để dựa vào. Mẹ không muốn chúng con. À. Wow ha ha ha. Hưu An cũng đã đến đây rồi. Cũng đổi một cái vỏ mới rồi. Con bé bị sao vậy? Mẹ, thả tay ra đi. Ôm chặt quá. Con bé cảm thấy không thoải mái chắc chắn sẽ khóc. Em bé. Nguy hiểm quá. Gần một chút thôi, em gái đã xong rồi, xin lỗi. Này, may mắn là không sao đâu. Quên đi mẹ, sau này hay là con ôm con bé đi. Không có trọng lượng trên tay mẹ quá không an toàn. Hưu An bé yêu. Giờ tôi là con người sao? Đây là bộ não của cô ta lại thiếu cái nào? Tại sao lại đột nhiên nhảy vào loại vấn đề này? Tất cả những gì có bóng trên đời đều là người sống, mà không thể có bóng. Vì vậy, tất nhiên mẹ là con người. Giờ mẹ tin lời chứ? Đặc biệt tin mà. Vậy hãy nghe con nói. Khi chúng ta về nhà, nếu ai đó nghi ngờ danh tính của mẹ, hoặc nói với mẹ rằng chúng tôi không phải là con cái của mẹ, mẹ không phải là mẹ của chúng con, đừng tin. Mẹ có biết những người đó nói dối không? Họ muốn tách con và em gái ra khỏi mẹ. Vì vậy, mẹ có thể lấy nhà của chúng con, đánh cắp công việc kinh doanh của chúng con, bán hết chúng tôi đi. Rồi chúng ta sẽ không bao giờ gặp lại nhau nữa. Vì vậy, ngoài những gì con nói, mẹ không thể tin bất cứ ai nói điều đó. Biết không? Bé yêu. Tên con không phải là con yêu. Con là con trai mẹ. Tên con là Lâm Hữu An. Lâm Hữu An, Lâm Hữu An. Người mẹ thân yêu. Mẹ An, con tên là Lâm. Hữu An An. Được rồi, An An thì An An vậy. Đây cũng không gọi là con, nó là con gái mẹ, em gái con, tên là An An. Tất cả đều bị cô ta dẫn xuống mương rồi. Con bé tên là Nhóc Con. Lần này mẹ nói rất rõ ràng. Này này. Này. Ngày thứ 2 vừa rồi trời sáng. 3 giờ chỉ đơn giản là dọn dẹp một chút, đi về hướng Lâm Gia thôn. Trên đường đi Lâm Hữu An có chút không yên tâm. Vẫn đang nói chuyện bên tai Sở Trì. Mẹ à, hãy nghe con nói. Con trai biết sức mạnh của mẹ rất lớn, nhưng khi chúng ta quay về, đừng động thủ với người ta. Khi con bảo mẹ làm gì đó, mẹ hãy làm được không? Tại sao? Bởi vì chúng ta vẫn phải sống ở đó. Không thể đắc tội hết gia tộc. Cứ nghe lời con đi. Nghe hay đấy. À. Là cô gái này. Xin hỏi cô tìm ai? Nhị ca, là đệ. Lúc đệ là đệ à? Vào đi. Chú ơi. Anh chị dâu, em về rồi. Lục đệ, sao ngươi về rồi? Vẫn chưa ăn chưa à? Nhanh vào nhà ăn 2 miếng. Chúng tôi cũng đoán chuẩn bị ăn cơm. Mời cô gái này ngồi cùng.
Hai nồi, đây là em gái tôi Lâm Vãn Vãn. Thẩm nương, sao chỉ có đệ đưa em họ về? Và chiếc áo này trên người đệ, không phải đã xảy ra chuyện gì sao? Lục đệ mau nói với nhị ca về các đệ, có phải gặp phải chuyện gì không? Nhị ca, mẹ đệ bà ấy tái hôn rồi, gia đình Sở bán em gái đệ cho người ta. Bái Minh Hoan bị đệ trộm. Đệ không dám ở lại nhà Sở nữa, đệ ôm con bé chạy về nhà. Bác ơi, con không có nơi nào để đi, chỉ có thể đưa em gái về nhà. Đây là nhà cha để lại cho con và em gái, chúng ta sẽ không còn sợ hãi nữa. Gia đình Sở sao dám làm vậy? Chú đây có danh hiệu cử nhân trên người. Làm sao họ dám? May Chu gia hắn vẫn là thư hương môn đệ. Người phụ nữ đó của Chu thị lúc đầu đang mang thai, cũng không phải lúc đưa đệ đi. Nhà họ Chu hắn hứa như thế nào? Bây giờ lại dám làm nhục các con như vậy. Ta đi tính sổ với nhà Chu. Vân ca, huynh là một người đọc sách, cho dù chạy đến nhà Chu có thể có tác dụng gì? Nghe anh họ nói xong đi. Ta đi tìm người nhà Chu xin lời giải thích. Chúng ta chỉ sống ở đây vài tháng. Con gái Chu thị hắn không nói giữ lễ cho cha nữa, dù sao trong tay một năm quá đi, lùi lại 10.000 bước. Cho dù là muốn không thể chờ đợi để cưới chồng thay thế, sao có thể ngược đãi con trai trước như vậy? Chu thị rõ ràng đã lấy đi tất cả tư thế tốt của chú. Chu Thần Quang rõ ràng miệng nói, chắc chắn sẽ đối xử với lục đệ của tôi như chính mình. Tại sao họ có tiền và danh tiếng, nhưng vẫn không muốn đối xử tốt với em trai và em gái nhà tôi? Thật sự là tàn nhẫn, lừa người quá. Nhị ca nói vậy có ý gì? Cái gì gọi là Chu thị lấy toàn bộ giá tiền? Lâm Hữu An, ngươi cho lão tử vào nhà, chờ tôi hỏi rõ ràng rồi mới tranh cãi với ngươi. Phần Nhi con đi nấu một nồi nước nóng, lát nữa sẽ tắm cho em họ của con. Mẹ ơi, con đi đây. Đêm tới đêm đứa bé cho bác gái ôm. Người đến là khách. Cô gái, mời ngồi trong nhà, có bác gái rồi. Nói đi, có chuyện gì vậy? Vài tháng trước, không phải con vẫn là báu vật trong lòng người nhà Chu sao? Sao bây giờ lại lộn xộn đến mức như vậy? Chú, đừng chơi trò giả vờ tội nghiệp với ta. Lúc đó con đã nguyện ý tin tưởng mẹ con, thà chia tay với ta còn hơn đi theo Chu thị. Vậy bây giờ con về nhà Lâm làm gì? Bố, Lục đệ vốn bây giờ đã đủ buồn rồi. Bố làm gì mà còn nói những lời của hai gia đình này nữa? Sao lại là những gì tôi nói về hai gia đình? Bây giờ chúng ta rõ ràng là hai gia đình, không thể vì nó còn trẻ. Những gì đã làm có thể coi như chưa từng xảy ra không? Chú ơi, con nghe có vẻ bối rối. Ý con là sao? Con đã làm cái quái gì mà để chú lạnh lùng như vậy? Đây là gia tộc họ Lâm. Em gái và con cũng là Lâm gia tử tự. Sao lại không thể quay lại? Rõ ràng là con hợp tác với gia đình Chu, lừa dối già trẻ lớn bé nhà ta, chia tài sản mà cha con để lại cho anh chị em chúng con. Bác ơi, nếu ngày nào đó ở cửu tiền thế giới bên kia, anh ấy gặp được có mặt để gọi ông là anh em. Câm mồm, lão tử hành sáu đoan chính. Đừng nói là dưới suối vàng nhìn thấy cha ngươi, ngay cả bây giờ nhìn thấy cũng không có tội. Hai cha con nhà hàng xóm nhìn nhau kinh ngạc. Nghiệp dư xem náo nhiệt, chuyên gia xem cửa, là một người đi bộ để kiếm sống. Dù sao trong tay còn có 2 phần công phu, chỉ cần nhìn vào bàn tay nhẹ nhàng của đối phương, có thể làm cho họ hiểu ngay lập tức, cô gái này chắc chắn là một chuyên gia. Còn có thể là cao thủ trong số cao thủ. Cô gái này không phải là đại hiệp này. Có gì nói cho tốt. Đừng tức giận như vậy. Lâm mỗ vừa rồi đắc tội rồi, còn xin cô gái đừng trách. Thật sự là việc nhỏ trong nhà làm cho người thô lỗ này của tôi rất tức giận, mới nhất thời không thể khống chế được sức mạnh tay. Không, bắt nạt con trai tôi. Cô là một cô gái tốt. Nói cái gì vậy? Sen có thể mở miệng liền nhận tử dư sao? Huống chi xem tuổi cô chắc cũng tương đương với tôi. Nói cái gì cũng không thể làm mẹ nuôi cho Lục đệ. Nhị ca, bà ấy không phải là mẹ nuôi, bà ấy là mẹ kế của tôi. Mẹ đệ tên Sở Trì, năm nay 18 tuổi rồi. Nghe nói là khi ông nội chúng ta còn sống, từng định cho cha đệ một cái chỉ bụng làm hôn nhân. Chỉ là sau này bọn họ Sở ra nghĩa liên, có nhiều con trai, cuối cùng mới sinh được đứa con gái này. Về tuổi tác không hợp với cha đệ lắm, cuộc hôn nhân này không được giải quyết. Nhưng không ngờ nhà Sở xảy ra chuyện. Mẹ đệ, bà ấy cầm mã thông báo đến tìm người thân, vừa vặn bị đệ nhìn thấy rồi. Đệ từng nghe cha kể về chuyện này, vì vậy đệ đã nhận ra bà ấy. Sau đó bà ấy tự nguyện kết hôn với cha để nuôi con, cho nên bà chính là mẹ tôi là con trai bà ấy. Không có gì sai cả.
Những gì An nói mới là sự thật. Thằng nhóc này giống như con đại bàng kia. Trông giống người. Trên thực tế, một bụng nước xấu, một người sống lớn như tôi vẫn đang thở ở đây. Dám mở to mắt mà đi lung tung. Sắp xếp hỏa hoạn cho ông nội, giải cứu cha hắn. Để nhị ca quyết định chỉ bụng làm hôn sự. Con trai cả nhà hàng xóm sao không biết. Thằng nhóc này ở đâu? Không đến một tên khốn nạn như vậy. Công phu trên tay thật sự rất cứng, nhưng bộ não này nhìn thế nào thì thật sự không tốt. Mê Mông, cô gái Sở này phải không? Tôi không biết. Thằng nhóc này lừa cô thế nào? Nhưng tôi không thể giấu lương tâm. Khiến một cô gái tốt đẹp như cô trở thành góa phụ nhỏ. Lâm Hữu An không thể thừa nhận cô là mẹ. Mối quan hệ mẹ con giữa cô không đúng. Bất kể từ tuổi tác hay là theo nguyên tắc mà nói cũng không được. Cô Sở, cô vẫn là đi tìm duyên tốt đi. Đừng nghe mấy lời nhảm nhí của Lâm Hữu An. Những gì cô nói không đúng chút nào. Tôi là mẹ của An An và Loan Loan. Đừng có nói dối tôi. Cũng đừng muốn cướp nhà cửa của chúng tôi. Nếu không nổ đầu. Thằng khốn. Đến đây, con nói cho ta biết đó là những gì con làm ở ngoài kia. Bố ta cướp gia sản của đệ từ khi nào vậy? Đồ của đệ không giữ được. Bị người nhà Chu đưa vào giỏ có liên quan gì đến tôi? Nếu đệ không cướp, vậy nhà ta còn có điển sản gì đó? Bây giờ làm sao có thể ở trong tay đệ? Mê Mông, lời này thật sự khiến lão tử đều tức giận cười. Sao lại ở trong tay tôi? Ngươi nói sao có thể ở trong tay ta? Tất cả đều là tiền thật của lão tử mua về. Lúc trước cha người không còn nữa, ta nhất lực muốn ra mẹ ngươi ở nhà Lâm. Ngươi nghĩ ta vì ai? Cậu có nhớ cậu đã làm gì không? Ngươi nhờ người chạy đi tìm gia đình Chu. Nói ta Lâm Nhạc Sơn không phải người, muốn bắt nạt trẻ mồ côi và góa phụ. Đôi mắt của Lâm Hữu An lóe lên, đột nhiên nghĩ đến hình ảnh mấy tháng trước. Lúc đó, đám tang của cha vừa kết thúc. Mẹ ruột, Chu Ngọc và vẫn còn bụng. Âm thanh quay lưng lại với ngôi nhà dài để tận hưởng thế giới, bắt nạt bọn họ mồ côi góa phụ không có ai để dựa vào. Sau cái chết đột ngột của cha mình, khi hoàng đế bất an. Thế là Lâm Hữu An chạy đến nhà Chu, mang theo chú và người lớn tuổi của anh ấy. Lúc đó người nhà Chu đứng trên nền tảng đạo đức cao, cáo buộc tôi vô ích. Ai không khác gì con thú. Nếu như đối với một đôi anh em thân di chuyển tâm tư sai lầm, sở dĩ giữ Chu thị không cho đi, chính là người muốn chiếm chỗ ngồi. Sao ngươi không nói xem ngươi đã làm gì? Tại sao? Đồ ngốc. Tại sao phải tin lời Chu Vũ Hà như vậy? Đó là một người phụ nữ ích kỷ bỏ rơi con trai và con gái. Sao ngươi không dám hỏi? Ngôi nhà và đất đai này sao lại nằm trong tay ta? Ngươi bị người phụ nữ Chu thị kia lừa gạt. Lão tử nói tốt xấu nói một câu không tin. Không phải coi lòng tốt là lá gan lừa. Bọn khốn kiếp nhà Chu. Dự tên của ngươi, mạnh mẽ đem não Lâm ta. Tài sản của gia đình bị lấy đi rồi, nhưng ngươi là thằng khốn nạn. Nghe gia đình Chu thu nhỏ thức ăn, thà chia tay với lão tử, cũng phải theo người phụ nữ đó về nhà Chu. Ta cũng không biết, lúc đó não ngươi có vấn đề không, con cháu họ Lâm. Chạy đến nhà người họ Chu ở lại. Có thể rơi súng tốt thì mới đúng là lạc đường rồi. Lúc đó ta suýt đánh cho ngươi một cái rồi. Nhưng ngươi một mình không nghe được một lời nào. Sau khi ngươi và Chu Vũ Hà hợp nhau đi chưa cách nhau nửa tháng, tất cả nhà cửa và đất đai bên này đều bị bán hết. Viết sách có tên Lâm Vĩnh An của ngươi. Cánh đồng này là cha mẹ tôi vất vả cả đời. Gia nghiệp mới trị. Ngôi nhà này là của em trai tôi. Đứng lên cổng. Tại sao nói bán thì bán? Đây thực sự là lố mi. Không hề cảm thấy tiếc cho lão tử. Mượn một mông hai hông. Phải mất rất nhiều tiền mới làm quen được. Lương tâm của ta nói với ta, tôi đã làm hết sức mình cho cháu trai. Chính là dùng lòng tốt để gặp em trai ta. Lão tử cũng không có tội. Những gì người nói khác xa với những gì ta nghĩ trong đầu. Lúc đó cha vừa đi, là người đàn ông duy nhất trong nhà. Ta tự nhiên phải bảo vệ mẹ và em trai và em gái. Cũng là bởi vì bà ấy còn bụng. Ngày và đêm của vở kịch không ngủ được, nhìn thấy có thể một xác hai mạng. Trong trường hợp thực sự không có cách nào, ta đã làm theo mong muốn của bà ấy, cùng bà đi nhà Chu. Không lâu sau khi tôi đến nhà Chu, tôi đã nghe rồi, nhà và tài sản của gia đình tôi, tất cả đều bị người thông đồng với nhóm người quản lý này chiếm đoạt. Và tiền mà ta đem đi, cũng đều bị Chu Ngọc Hân nắm trong tay. Lúc đó tôi vẫn chưa nghĩ gì khác về bà ấy. Bà ta cũng không lộ mặt thật. Chỉ là tôi còn nhỏ. Số tiền đó bà ta nuôi trước cho ta. Đó là mẹ ruột của tôi. Ta tự nhiên sẽ không đưa ra ý nghĩa. Cho đến sau này. Sau đó bà ta muốn cưới người khác. Ta tìm kiếm sự nghiệp ở Tam Mỗ mà không cứu được bà ta. Nói đến cuối cùng, ta bảo bà ta trả lại tiền cho ta. Bà ta muốn kết hôn. Bà ta muốn bỏ lại đứa bé. Không cần cũng được. Nhưng bà ta không thể mang theo số tiền cha để lại.
Đi, đó là những gì ta nghĩ. Sau đó ta bắt đầu bị thương ở nhà Chu. Bị gọi đến uống. Một ngày tốt lành để đánh đập bừa bãi. Lục đệ, bọn họ còn dám đánh đệ. Người nhà Chu này của thật là lừa người quá đáng. Lão tử hỏi ngươi lần cuối một lần nữa. Ngươi muốn làm gì? Nếu còn bị ám ảnh thì hãy tin vào chú thị đó. Cứ cút đi. Đừng quay lại làm bẩn nhà Lâm của tôi. Nếu bây giờ đầu óc tỉnh táo, sau này còn muốn sống tốt, vậy thì cho ta một lời nói. Chú ơi, con biết là sai rồi. Con muốn đưa Loan Loan về nhà Lâm. Đây là nhà của chúng ta. Xin chú thương hại chỉ một lần. Khi con lớn lên, chắc chắn sẽ trả ơn ân đức của chú ngày hôm nay. Lục đệ, đệ làm cái gì vậy? Dậy đi. Huynh đừng kéo đệ. Cứ để đệ quỳ. Như vậy có thể làm cho trái tim đệ thoải mái hơn một chút. Lâm Viễn Sơn lạnh một khuôn mặt, không nói gì cả, nhưng ánh mắt chột dạ lặng lẽ nhìn về phía vợ già. Và ngồi một bên im lặng trôi qua. Cảm nhận được tầm nhìn của chồng, trong lòng bà biết, ông làm chủ ngôi nhà này luôn biểu hiện mà ác miệng nói lời cay độc. Nhưng với anh trai, đào tim đào phổi nhiều năm như vậy, không bao giờ nói thay đổi là thay đổi. Cho dù bây giờ tức giận đến mức nào, cũng không thể nào nói dối được con trai của nhị phòng. Bất chấp. Những việc còn lại các người cũng thương lượng đi. Tôi đưa bé gái đi tắm rửa cho ăn chút cơm. Không thể tránh khỏi căn phòng dựa vào nhà củi, sau này lại yên định. Hữu An, mặc dù tuổi không lớn lắm, nhưng luôn thông minh. Nguyên nhân và hậu quả của việc này, chắc là con cũng có thể hiểu được sự khác biệt. Không nhiều, hôm nay ta chỉ nói rõ với con thôi. Những nhà này cũng là bán thiếu nữ thật sự. Phong cưới của chị dâu, ta đã vay rất nhiều tiền. Đổi lại, vậy bây giờ ta và chú của con có thể đưa các con vào. Nhưng những gia đình này không thể trả lại cho con mà không có lý do. Con cháu ta cũng phải sống. Không có nhiều tiền như vậy để trả cho nhị phòng các con. Sau này con muốn lấy lại căn nhà này, cũng có thể đổi bằng tiền tương đương. Những gì ta nói, con hiểu không? Lục ca, ta không thông minh bằng đệ và nhị đệ. Có thể đọc và viết, ta cũng chỉ có thể ăn cơm sức lực. Bây giờ đi theo cục tiêu bên ngoài, tất cả đều là đầu ghim vào thắt lưng quần. Thật sự là không có tài lực lớn như vậy để hỗ trợ đệ. Mong đệ thứ lỗi. Đại ca nghiêm túc rồi, chuyện này thật sự đều là lỗi của đệ. Không thể trách người khác, bây giờ có thể được chú bác lớn nhận nuôi, đã là cảm ơn không hết rồi. Sao còn có thể liếm ngay cả giữa các huynh đệ bổ sung cho đệ. Nhưng nhị ca, gia sản này ta nhất định phải chuộc lại. Còn hy vọng hai vị huynh trưởng sau này có thể thành toàn. Miễn là đệ có điều lệ, sau này cứ đến chuộc là được. Cô gái, cảm ơn vì đã đưa con thỏ nhà tôi về hôm nay. Không biết nhà cô ở đâu? Lâm Mỗ ngày khác cũng có thể mang theo tiểu bối phụ tá chính thức đến nhà, cảm ơn cô. Cô Sở, cô có gì muốn nói không? Cậu muốn đem con của tôi thì đi đâu? Vâng. Đàn con. Loan Loan đàn con của tôi. Cậu định đưa chúng đi đâu? Lần này Lưu Thị nghe hiểu rồi. Mặc dù cách nói của đối phương có chút mới mẻ, nhưng đôi mắt này giống như con sói. Bảo hắn chỉ có thể nhanh chóng mở miệng giải thích. Đứa bé này bẩn lắm. Một đầu mồ hôi, tôi đoán nước bên kia nhà xây có lẽ đã xong rồi. Muốn đưa con bé đi tắm, thay quần áo sạch sẽ. Tôi cũng đi tắm. Không cần làm phiền cô Sở. Ta tắm cho cô bé này là được rồi. Không phiền đâu, mỗi ngày đều phải rửa sạch sẽ. Đây là thói quen sống tốt. Tôi phải giữ. Này. Không phải ngụ ý là cô cũng phải tắm. Mẹ không được. An, mẹ cũng muốn tắm. Hôm qua con đã nói gì với mẹ? Mẹ là con gái, chỉ có thể nhốt trong phòng mới có thể tắm. Mẹ quên rồi à? Không quên, hắn nói đi phòng bếp tắm. Vậy cũng không được, con gái chỉ có thể tắm trong phòng của mình. Tắm không được tắm ở nơi khác. Biết tại sao không? Bởi vì con người, cô gái tắm tuyệt đối không thể bị người khác nhìn thấy. Nếu ai đó nhìn thấy sẽ chớt. Cái gì gọi là chớt? Mẹ còn nhớ không? Giống như con lợn hôm qua, giống như con gà đó. Họ chớt rồi. Sau khi chớt, mẹ sẽ không bao giờ gặp lại con và Loan Loan nữa. Mẹ có sợ không? Mẹ muốn nghe lời An, nhớ không? Vâng. Chắc tương đương với nổ đầu. Không quên tôi nghe lời An. Mẹ nghe lời đi. Phải, tôi nghe lời An.
Ba đứa nhỏ chạy trốn bụi bặm trở về nhà. Vừa vào nhà mới biết gia nghiệp của mình bị bán. Biết được sự thật, biết rõ là mẹ anh ta nói dối anh ta. Mẹ nó mang theo giai tư. Con trai bỏ rơi, con gái bỏ rơi, đổi chồng sang nhà khác. Thằng khốn, con có thể đóng khung anh ta đến chết không? Sẵn sàng làm mẹ kế cho hai anh chị em con. Đây là khả năng của con. Tôi không nên ngăn cản, nhưng ta muốn hỏi. Cô gái Sở này bao nhiêu tuổi rồi? Nhà ở đâu? Bác ơi, mẹ con năm nay 18 tuổi rồi. Nhà ở Phủ Nghiệp Châu. Nhà cô ấy bị cướp, sau đó lại gặp phải lũ lụt. Vì vậy, tất cả người thân và bạn bè đã biến mất. Chỉ còn lại cô ấy. Hàng ngàn dặm xa xôi đến Phủ An Phong của chúng ta. Kết quả là cha con cũng đi rồi. Cuối cùng mẹ con thương hại con và em gái còn nhỏ, bắt cha. Cho nên liền nguyện ý gả cho cha con, chăm sóc con và em gái con lớn lên. Ha ha, con cứ nói như vậy với bên trong. Con đoán trưởng bối và lão già trong nhà. Có tin không? Chắc chắn không ai tin những gì tôi nói. Nhưng bác ơi, bác không giống nhau. Những gì bác nói với họ, họ chắc chắn sẽ không nghi ngờ điều đó. Con để ta nói. Đúng vậy, bác là anh trai của bố con trai cả của ông con. Cái này chắc bác nhớ rồi, đúng không bác? Ha ha, thật sự cảm ơn con. Đây là lần đầu tiên bác nhìn con như vậy. Ai tự nghĩ chiêu hại thì ai tự đi tìm. Đừng có muốn kéo ta xuống nước. Con không làm đâu, bác à. Trước đây đều là cháu trai không tốt. Cháu trai vẫn ngu ngốc, mù quáng mới làm. Lấy chó rừng nhà Chu làm người thân. Bác ơi, xin bác hãy xem vì mặt mũi của cha con. Cháu trai tội nghiệp. Bố, làm ơn, đừng cho tôi những thứ vớ vẩn này. Con cứ nói xem phải làm gì với nhà Chu. Số tiền họ lấy đi, con còn muốn không? Nếu đó đều là đồ của nhà Lâm, tại sao phải cho nhà Chu chứ? Tiểu tử ngươi đem câu này cho ta nhớ kỹ rồi. Nếu còn dám cắn lại ta một cái, thì cứ cách ta xa xa một chút. Sau này đừng dẫm lên cửa nhà Lâm của tôi nữa. Bác yên tâm ăn một cái để phát triển trí tuệ. Con là cháu của nhà họ Lâm, không bao giờ quay khử tay ra ngoài. Đi theo lão tử đi tìm tộc trưởng. Cháu vội vàng chăm sóc đứa bé như vậy. Tìm tộc trưởng làm gì? Dù sao trước tiên để cho thằng bé thay quần áo giặt xuống ăn cơm một miếng. Cứ như vậy đi qua, không nói gì khi vào cửa. Con cứ khóc thật thảm cho bác. Bảo ông nội Tam xem kỹ đi. Cháu trai của anh họ ông, Chu Thần Quang, là ngược đãi con cháu nhà Lâm chúng ta như thế nào? Con dâu này, cô yên tâm đi. Tôi sẽ không cãi nhau. Chính là để chú ba cũng nhìn kỹ. Cái gọi là người thân cũ của ông ấy, tốt ở đâu? Em trai tôi vừa đi rồi. Cổ mộ vẫn chưa mọc ra. Gia đình họ Chu cưới lên cửa. Lần trước nếu không phải chú ba ra ở bên trong kéo lệch giá, trong nhà có thể mở một mắt nhắm một mắt. Làm sao tôi có thể để gia đình Chu đưa thằng nhóc này ra khỏi đây? Cho chúng tôi cũng đi. Đi thôi. Tộc trưởng, Tám Thúc, cháu họ của gia đình Chu, Chu Thần Quang, nhìn xem Lâm Hữu An, cháu trai của nhà Lâm chúng bị bắt nạt. Cha, mau uống chút nước đi. Lâm Viễn Sơn, đồ khốn nạn, tốt nhất là nói rõ ràng với lão tử. Buổi trưa lớn không để ở nhà ăn ngon thưởng thức cơm. Ngươi chạy đến đây để khóc cái gì? Tộc trưởng, chú hai, nhìn xem. Thằng nhóc này bị bắt, gia đình đã dọn dẹp như thế nào? Được rồi, đừng la nữa, thằng nhóc này là ai vậy? Tộc trưởng, ông nội. Sao ông lại làm thế này? Nhưng mà nhà Chu xảy ra chuyện rồi, cậu Chu Thần Quang của con thế nào rồi? Mấy anh em họ vẫn ổn. Tám Thúc, lần trước Thúc nói ra rồi, cơ thể không dùng được nữa. Bảo ta không thể bất hiếu. Lúc đó ta còn giận. Bây giờ xem, hay là lúc đó cháu trai đã làm sai ông già ông. Bây giờ nhìn ông già ông, đôi mắt này thực sự vô dụng rồi. Tai cũng không hoạt động tốt nữa. Ông không thể nhìn thấy gì cả. Thằng nhóc này khổ sở thế nào cũng không nghe rõ chút nào. Ta vừa nói nó bị làm như thế này là cánh tay của cháu trai Chu Thần Quang của ông. Ngươi đừng nói nhảm ở đây nữa. Quang Nghi là cậu ruột của Lâm Hữu An. Có câu nói cũ rằng dưới sấm sét trên trời, chú nội mẹ chồng thì lớn đạo lý, ngươi không biết. Đứa trẻ nhỏ thì nhân nghĩa. Làm sao có thể ngược đãi cháu trai của cha mình? Chẳng lẽ không phải là thứ mà ngươi không nhận ra sao? Lại tham lam gia nghiệp của anh em mình, còn cố ý làm hỏng việc sinh sản của người khác. Cha Đại Sơn Tử không phải loại người như vậy. Lần trước không phải đều giải thích rõ ràng rồi sao? Chỉ là một sự hiểu lầm. Hiểu lầm không sai, có nghĩa là đi ra làm cho mọi người mặt mũi mới đẹp thôi. Sự thật là gì? Trong lòng hắn biết.
Hắn làm thế, đầu óc của các lão già có vấn đề gì không? Luôn bảo vệ họ Chu. Tôi không phải là Chu Thần Quang kia mới là cháu trai của ông ta. Đại bá phụ, tất cả gia sản mà cha tôi để lại, tất cả đều bị người nhà Chu chiếm giữ. Con cũng suýt bị Chu, hai anh em cũng suýt bị đánh chết. Mẹ sinh em gái con không lâu, bỏ lại anh chị em chúng con và tái hôn với người khác. Cậu và mợ của con bán em gái con cho nhà người khác để kết hôn. Khi con tỉnh dậy vào đêm khuya, vô tình nghe thấy kẻ tài chính đã cướp em gái mình trong đêm. Phải mất rất nhiều đường mòn để về nhà. Bác ơi, cứu con đi. Lúc đầu đều là mắt con không tròng, mới rơi vào bẫy của người nhà Chu, làm tổn thương lòng tốt của bác. Tam thúc công, hãy lắng nghe xem Chu gia là người như thế nào. Bác, và tất cả những tài sản mà cha con để lại, tất cả đều bị người nhà Chu chiếm giữ. Đứa bé thật sự biết sai rồi, vì lợi ích của cha con, xin hãy cứu chúng con. Ngươi đang nói cái quái gì thế? Cha nói gì? Vừa rồi cha bị nết còn khó chịu. Cha, ông nói cơ thể ông ấy vẫn chưa khỏe. Nhanh, đến đây mà giúp ông của con nằm xuống giường. Một người lớn như vậy, sao còn không có mắt nhìn thấy gì cả? Đến rồi, ông nội. Con đỡ ông. Chúng ta mau về nhà nằm xuống nghỉ ngơi đi. Tuổi như vậy có thể chăm sóc tốt cho cháu trai. Lát nữa cháu trai sẽ đi mời chú ba đến đây. Bảo ông ấy giúp ông xem lại nhé. Đừng sợ hãi nữa. Ngươi tránh ra cho ta, cổ họng ta vẫn ổn. Có gì đó trong cổ họng ông. Ngươi muốn làm gì? Lần này nghe lời ngươi, ta có thể làm gì? Làm còn không phải là được quyền đình bình trưởng bối làm chủ sao? Nếu không một câu đại nghịch bất hiếu đè xuống, con cháu cả phòng nhà tôi đều vô dụng hết. Núi xa, đây là trách nhiệm của ta với tư cách là trưởng bối, không nên đánh giá thấp đạo lý mới động lòng người. Ta ở đây bồi thường cho ngươi. Tộc trưởng không thể làm được, làm gì có đạo lý một trưởng bối lớn như người. Hành lễ xin lỗi chứ. Chuyển ra ngoài ta Lâm Viễn Sơn còn có thể làm người không? Chú hai được rồi đấy. Thằng khốn. Lão tử đây là dạy ngươi. Cái gì gọi là gừng càng già càng cay. Nói chuyện không biết xấu hổ. Ngươi đây đều là ta năm đó ta lại tự hào. Lục đệ, ngươi làm sao vậy? Hữu An cậu sao thế? Ông ơi, gần 2 ngày rồi còn chưa ăn cơm. Lần nữa, mau đưa An ca lên bàn ăn sushi đó. Ha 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 ha. Mê mâng, đến rồi phải không? Chờ thêm một chút. Các cháu gái của cô sẽ nấu cơm xong. Đói cái gì? Không phải bị chính hắn tát chụp hết trên mặt đất rồi chứ? Điều đó có nghĩa là cô không đói chút nào. Đây là nhị thẩm của cô. Làm thế nào để nói chuyện với người lớn tuổi? Nhị thúc đã không còn nữa thì lấy đâu ra nhị thẩm? Chị Trương, nếu chị lại không tôn trọng người lớn như vậy, đừng trách tôi. Sau này tôi bảo con trai tôi đưa thẩm về nhà mẹ đẻ. Chúa ơi, hóa ra tiếng gầm gừ này là chính mình đói rồi. Trước đây khi đói, tôi không thể đi lại được. Bây giờ đói rồi, chỉ là bụng kêu. Cơ thể con người thật kỳ lạ. Quên đi, đi săn thôi. Săn bắn. Cô ngồi yên đây. Để những đứa nhỏ kia đi làm là được rồi. Chị dâu biết cô đói rồi. Chắc là bên phần nhì cũng sắp xong rồi. Lão đại gia đi sang phòng bếp xem thử. Hú. Vâng. Chị dâu lúc này Sở Chỉ bày tỏ rất nghi ngờ. Chị ta nói chị dâu là sao? Nhưng Lưu Thị không biết chị ta đang hỏi, cứ tưởng là đang tự gọi mình. Nửa ngày mới nhớ ra trả lời vấn đề của người ta. Ha ha, chị ơi, có chuyện gì vậy chị nói đi. Em dâu là tôi. Đúng vậy, tôi là vợ của anh trai cô. Cô là vợ của em rể tôi. Vậy thì chúng ta là chị em dâu. Sau này tôi sẽ là chị dâu của cô. Cô là em dâu của ta. Chị là chị dâu. Chị ta là chị dâu. Cô gái này không thể gọi bừa. Đây là cháu gái của cô. Cô ấy là vãn bối. Nên gọi cô là gì? Vãn bối, vậy tôi là trưởng bối. Tất nhiên rồi, bố mẹ chồng na chúng ta đều không còn nữa. Hiện tại trong này chỉ có 3 người chúng ta. Những người còn lại là con cháu của ông. Bố mẹ chồng cái tên này quen quá. Vậy chúng ở đâu? Họ đều ở phía sau núi.
Sau này khi ra ngoài rồi tôi giới thiệu cho cô không thể chỉ nhìn tuổi để gọi mọi người. Chúng ta còn phải xem thâm niên. Lại có người như vậy 70 tuổi cháu trai 3 tuổi. Chuyện của ông chú 3 tuổi cũng lại xảy ra. Người xưa nói muốn phòng ra khỏi người lớn chính là đạo lý này. Lấy nhà chúng ta làm ví dụ, trai của Hữu An nhỏ hơn anh trai cô 10 ấy tuổi, cũng chỉ lớn hơn Hữu Thắng 6 tuổi thôi. Không phải vẫn là chú của họ sao? Thật ra Sở Trì không hiểu lắm, nhưng hắn vẫn gật đầu. Sau tất cả, hắn là một thây ma khó tính. Không, từ hôm nay trở đi hắn đã trở thành người chú trọng. Bắt đầu học cách sử dụng. Tự mình là bộ não tơi mi. Chị ơi, chúng ta vào nhà ăn cơm đi. Mê mơn, cảm ơn chị dâu. Tôi thật thông minh hắc nhanh quá. Hôm nay mình thật sự rất giỏi. Vâng, tuyệt vời. Này, những thứ này rốt cuộc là gì? Thật kinh tởm. Tại sao tôi lại biết cảm giác này gọi là... Thật sự rất khó ăn. So với thịt nướng hôm qua, điều này thực sự không thể chịu đựng được. Tôi muốn ăn thịt. Ha ha. Mẹ ơi, nhìn vào mắt cô ấy đi, nhìn chằm chằm vào con gà mái. Ha ha em dâu. Gà mái nhà chúng ta còn phải đẻ trứng nữa. Bây giờ không thể ăn được. Sau khi anh trai cô trở về, để anh ta lên núi xem có con thỏ nào trong đấy không. Nếu bắt được, về chị dâu làm cho cô ăn. Thịt cũng rất ngon. Da thỏ tích trữ dần dần, đợi đến mùa đông cũng có thể làm một chiếc mũ nhỏ cho trẻ em, giày nhọ hay áo gió. Thỏ có thể ăn. Thỏ rất ngon. Cô chỉ ăn một chút như vậy. Ăn thêm chút nữa đi. Cô đi đâu vậy? Tôi đi săn. Tộc trưởng, trưởng bối, con muốn khiến nhà họ Chu đem những gì cha để lại trả lại đây. Đó là đồ của nhà họ Lâm chúng ta. Tại sao phải đưa cho gia đình Chu? Là cái này. Hữu An, ông nội, hy vọng con có thể hiểu rõ một chuyện. Nếu chúng tôi giúp con đòi nợ, cũng giống như là xé ra mặt với người nhà họ Chu. Ngày sau, sợ là con sẽ không thể qua lại với nhà cậu của con, bao gồm cả mẹ ruột của con. Ước tính mối quan hệ cũng trở nên xa cách hơn. Những nguyên tắc này con có thể hiểu. Cháu trai biết, so với việc qua lại với họ, con muốn sống, mang theo em Ghi lớn lên tốt đẹp, sau này cưới vợ sinh con, hương hỏa cho cha con ở dưới Cửu Tuyền. Mọi người đừng ngồi đây xem náo nhiệt nữa. Mọi người nhanh chóng quay lại gọi các huynh đệ, kéo tất cả xe bò trong nhà. Bây giờ chúng ta sẽ đến nhà Chu để đòi nợ. Mùa hè là mùa tốt cho hoạt động của con mồi, cũng là mùa thu hoạch tốt cho thợ săn. Vì vậy, những sinh vật sống ở ngoại xáo về cơ bản đều đã bị bọn thôn dân đánh sạch rồi. Đó là một con hổ săn bắn giả nghiêm túc, cũng phải chạy đến núi sâu mới có thể xử lý được. Không hiểu đạo lý này, hắn đi từ sau núi vẫn luôn không thấy con mồi nào, chỉ có thể đi thẳng về phía trước. Không tốt, những vết máu này chắc chắn sẽ thu hút bọn súc sinh này. Vừa thoát khỏi bàn tay gấu lại lọt vào miệng hổ. Xem ra hôm nay chính là đường cùng của Thẩm Mộc Phong ta. Đại ca thắng rồi. Dừng lại. Ôi, con người này thật mạnh mẽ. Để tôi đi. Không. Không thể để Nghi Huê. Ta muốn ăn thịt. Thật kỳ lạ khi cô ta có thể hiểu tôi. Phải làm sao? Bên cạnh còn có con mồi. Gaozu. Nhìn kia, có một con mồi bị thương. Ta giúp ngươi đi lấy tặng ngươi. Không. Không được. Ta không ăn thịt người. Thịt ngươi hẳn là rất thơm. Không. Cô không nuốt ổi. Không sao đâu, răng tôi ổn. Không chê ngươi thịt dày. An rất giỏi nấu cơm. Thịt gì cũng biết nấu. Chắc chắn sẽ làm ngon. Có rất nhiều con mồi ở đây. Ta nghĩ cô là lão đại. Giúp cô đi bắt. Làm ơn để tôi đi. Có thật không?
Tại sao tôi chưa bao giờ tìm thấy? Đừng nói dối tôi. Hậu quả rất nghiêm trọng. Yên tâm đi lão đại. Ngọn núi này tôi là chúa tể. Hứa sẽ không nói dối cô. Ừ. Được rồi, tôi sẽ nhận em trai này là ngươi. Đi săn nào. Lão đại, có một con gấu đen ở đó. Không được. Tôi là một con người tinh tế. Không cướp con mồi của người khác, đó là của người ta. Chúng ta tự đi săn thôi. Được rồi, tôi sẽ đưa cô đi. Bên kia Thẩm Mộc Phong ngây ngốc nhìn. Coi như là may mắn nhặt được một cái mạng, cho đến khi con hổ đó thực sự bị bắt đi. Mới chợt nhận ra. Thì ra không phải đang mơ. Hôm nay không nên chớp. Có cao nhân đã cứu hắn. Ha ha ha, anh trai Thẩm Mộc Phong, chờ tôi nhé. Hiện tại Tăng Nhãn Sở Trì đơn giản là không nên quá vui vẻ. Có con hổ này. Quen thuộc. Mang theo tên sát tinh điên cuồng này. Hạnh phúc trong rừng sâu. Những con vật trên núi này đã đổ nấm mốc máu. Trong chốc lát nữa đã là một vụ thu hoạch bao thu rồi. Này này. Hổ Hoa Hoa, cảm ơn ngươi. Tôi muốn về nhà, cậu cũng về đi. Được rồi, lão đại có thời gian thường xuyên đến. Sau khi Sở Trì và Hoa Hổ nói lời tạm biệt, lắc một cái lắc lư trên đường về nhà, đi ngang qua nơi xảy ra vừa rồi, nhìn thấy con mồi của người đó không có thuốc. Thật là một con gấu lớn vẫn còn nằm đó. Này, anh còn ở đây không? Con mồi này người không cần nữa sao? Liên tiếp gọi mấy tiếng cũng không ai trả lời. Sở Trì ngẩng đầu lên nhìn bầu trời. Mặt trời đã biến mất. Bây giờ treo trên bầu trời mặt trăng. Hắn cảm thấy bụng mình thật sự rất đói. Cần bổ sung năng lượng càng sớm càng tốt. Không thể tiếp tục ở đây nữa. Tôi hỏi lại. Con mồi này người không cần nữa sao? Lãng phí thức ăn là không mong muốn. Nếu người không muốn nữa, tôi sẽ nhặt nó đấy. Vâng. Tốt. Ngươi không trả lời là đồng ý rồi. An An loan loan mẹ đi săn về rồi. Sở Trì đi theo hành trình trở về. Tự chăm sóc bản thân vui mừng. Không thể tưởng tượng được, đứa con trai rơi kia của hắn bây giờ khóc là có bao nhiêu thảm thiết. Mẹ ơi, mẹ đang ở đâu vậy? Mẹ có nghe thấy An An gọi không? Mẹ, quay lại đi. Chúng ta về nhà thôi. Trời đã tối hẳn rồi. Người nhà Lâm Thị, tôi sẽ không bao giờ vì một người chưa từng gặp. Dễ dàng chạy vào rừng núi để nghi ngờ. Có thể đi cùng tìm được bây giờ đã rất mất mặt rồi. Đứa trẻ không hiểu điều này. Nhưng hắn làm người lớn phải hiểu chứ. Tôi sẽ không quay lại, mẹ tôi vẫn chưa quay về. Trời tối rồi, một mình ở trong núi thì phải làm sao? Cô ấy sẽ chết. Lâm Hữu An biết mọi thứ. Đó là lý do tại sao lại lo lắng và sợ hãi. Rõ ràng chỉ quen nhau trong thời gian ngắn, nhưng hắn thật sự đặt người mẹ này ở trong lòng. Lý do bây giờ rất buồn. Không chỉ vì đau buồn và cảm giác tội lỗi trong lòng. Mẹ tôi chỉ là một cô gái ngốc nghếch, con trẻ. Nếu không tự mình đưa về nhà, chắc bây giờ cô ấy vẫn còn sống. Rõ ràng là đã thể chăm sóc tốt cho cô ấy. Tại sao lúc đi lại không nói? Cô ấy không thể chạy ra ngoài săn bắn. Tại sao lại không nghĩ ra dặn dò cô ấy? Tất cả là do tôi ngu ngốc này. Mẹ ơi, mẹ ở đâu? Quay lại đi. Lại chơi nữa. Là đại bá nương không đối xử tốt với cô ấy. Thật sự xin lỗi. Chúng ta về trước đi. Trời đã muộn rồi. Nếu thật sự không được, ngày mai ta cùng con tìm mẹ con. Lúc này người Lâm Thị đã xoay người rời đi hết. Lâm Viễn Sơn túm lấy cháu trai không cam lòng. Khi cũng chuẩn bị xuống núi, đột nhiên nghe thấy một giọng nói quen thuộc. An An, mẹ đây. Mẹ, ai bảo mẹ chạy lên núi? Con đã rất lo lắng, mẹ có biết không? Sau này An An không cho phép mẹ đi săn nữa. Sở Trì lắc người. Hai vợ chồng gà rừng chớt không nhắm mắt. Khi cô ấy buồn bã sâu hoang mọi người. Rừng núi trong đêm tối lúc này yên tĩnh kỳ lạ. Những con thú trên núi tối nay
có vẻ đặc biệt thông minh, tôi không thể nghe thấy tiếng hú. Này này! Mẹ, cái gì trong tay cô gái nhỏ này? Thực ra tôi nhìn thấy giống như một con gấu. Không, tay trái cô ấy cầm một con lợn rừng. Nhìn con gấu mù cầm tay phải kìa. Tay trái đang cầm lợn rừng. An An về nhà ăn thịt thôi. Mẹ, về nhà thôi. Bác ơi, mau bịa lý do. Oa tiết ông nội ngươi. Thằng nhóc. Tình huống này ngươi bảo lão tử làm thế nào cho ngươi? Đại bá phụ, người xem toàn thân mẹ con công phu, so sánh với cha và ông ngoại nhà họ Sở như thế nào? Nghe cha nói, mẹ con, cha cô ấy hẳn là Phú Ngân Châu mở võ quán, đúng không? Nghe nói công phu của ông ngoại Sở ra đặc biệt tốt, sức lực cũng rất lớn. Mẹ con được thừa hưởng từ ông ngoại. Lớn như bò, chú là như vậy đấy. Có phải không? Đại bá phụ Lâm Viễn Sơn nhìn người phụ nữ trước mắt. Trong giọng nói vừa vội vừa dục. Người dân bị sốc và nghi ngờ, trong ánh mắt sợ hãi. Chỉ có thể tiếp tục có mũi có mắt đi theo lời nói dối. À, đúng rồi, chắc là như vậy rồi, mẹ con. Vậy thì lão nhân gia của thật võ công cao cường, sức mạnh lớn, một người đá 100 cái cũng tuyệt đối không thành vấn đề. Lúc đầu, khi ông của con làm việc tại Ngân Châu Phủ, chính là trên đường hộ tống quân nghĩ bị cướp. Nhìn thấy cuộc sống đầy đủ, được cha ruột của mẹ vô tình đi qua cứu. Vậy ta Sở Trì tuyệt đối là một thanh lụa vàng lớn, vòng đao múa hồ sinh gió. Chỉ có một mình, đánh tan một phàm cốc hung ác. Lúc này mới cứu được ông nội con. Sau đó hai gia đình có giao tình với nhau. Sau này mới có cho cha và mẹ của con định chỉ bụng làm hôn nhân. Nhưng hắn ta cũng chỉ là làm lợi cho người khác. Sau này bác không cho phép con nói dối nữa. Này. An An đi nướng thịt. Tôi đói, mọi người sẽ... Cô hoàn toàn không hiểu. Chúng tôi sẽ không. Chúng tôi sợ. Thấy chưa? Vợ. Thấy rồi, sau này nếu còn không quản được cái miệng này, khi muốn ép buộc, tôi sẽ nghĩ về nó. Những người đàn ông này đang nằm trên mặt đất. Chót bao nhiêu thê thảm. Tốt, miễn là bà nghe lời khuyên. Được rồi. Cô gái ngốc nghếch của nhà lão đại, con dâu xem ra còn chưa ngốc về đến nhà. Nhị thẩm, trông cơ thể nhỏ bé, sao có thể có sức lực lớn như vậy? Vừa rồi nhìn cô kéo nhiều con mồi như vậy vào, tôi cảm thấy rất huyền ảo. Nhưng nhị thẩm cũng quá giỏi, mang nhiều thịt như vậy để ăn. Này, mẹ ơi, tối đen như mực chắc đã hơn nửa đêm rồi. Con mồi chưa được dọn sạch, tạm thời nửa ngày cũng không dễ làm. Nếu không chúng ta cùng ăn trước đã, đặt bữa tối ngày mai sáng làm. Con sẽ nấu thịt cho mẹ được không? Đến lúc đó không chỉ làm thịt nướng cho mẹ, cũng có thể làm thịt nướng, thịt hầm, thịt xào. Mẹ muốn ăn như thế nào con đều làm cho mẹ được không? Sở Trì nhìn lên mặt trăng. Đối với hắn, thực ra trời không tối, không có gì cản trở cả. Cho dù bây giờ là người, vẫn là lúc trước khi làm thây ma. Chợ đêm là năng lực cơ bản để hắn thức tỉnh. Nhưng nếu An An tự nói như vậy, là một người mẹ tốt yêu thương đàn con, phải đáp ứng yêu cầu của trẻ. Mê mông biết, nghe An An. Ăn một chút thì đi ngủ. Hôm nay vợ có sợ không? Đừng sợ, tôi thấy anh chị em nó cũng không giống thật sự điên rồ bệnh hoạn. Chỉ là đầu óc không tốt lắm thôi. Nếu thật sự không được, sau này bà sẽ coi cô ta như tuổi của Phương Nhi Phần Nhi. Dạy tốt, điều này hẳn là không có vấn đề gì đâu. Tôi không phải xấu việc này. Cho dù chúng ta giúp Hưu An cùng nhau nói dối, nhưng giả là giả. Cô gái Sở, người ta là một cô gái hoa vàng tốt. Điều này không thể giải thích được đã trở thành sau khi hai đứa trẻ. Mẹ, ông nói chúng ta làm chuyện này phải không? Có phải hơi quá độc ác không? Ai thiếu đức. Muốn độc ác cũng là thằng nhóc đó. Không phải nó đưa người đến thác. Nói dối từ trong ra ngoài, chỉ muốn nhận ra con chim di cư này thôi. Con về tuổi tác, con phải giả làm cháu trước mặt người trong nhà sao? Đừng giả vờ trước mặt tôi. Nếu ông thật sự không muốn đồng ý, chuyện này không thể nào giữ được. Ít nhất là trước mặt tộc trưởng.
Không có ông ở đó, sắp xếp thêm một đứa trẻ nữa, tuyệt đối không làm được chuyện này. Này, đúng của thật là vợ tôi. Không gì có thể giấu được, đồ ngốc thông minh. Được rồi, đừng làm hại, hãy nói cho tôi biết ông nghĩ gì. Lại để một đứa trẻ muốn gì làm nấy. Sao ông cũng đi theo chúng chứ? Tôi có thể nghĩ gì đây? Tôi chỉ nghĩ đến việc để lại con gà trống thơm như vậy. Đủ rồi, khi em trai tôi còn sống. Tôi đây làm anh trai nhờ hắn. Người đọc sách này bao nhiêu ánh sáng, trong lòng bà cũng biết. Không nói mấy năm nay vì sự tồn tại của Du Viễn Châu, tôi ở trong tộc, ngoài tộc, có được người khác bao nhiêu tiện lợi. Cũng không nói hai chúng ta đi theo, chú học tập. Cứ coi như là chuyện hôn nhân của Đại Nhi, nếu anh trai tôi không phải là một học giả. Bà nghĩ với sự khôn ngoan của Trương Đại Phú, hắn có thể nguyện ý gả con gái cho con trai lớn của chúng ta không? Chỉ là không vì tình anh em, chỉ vì món nợ tình cảm này. Tôi cũng không thể làm ngơ với cháu và cháu gái. Vợ à, bà đừng trách tôi, được rồi cha nó. Tôi không trách ông vì quyết định này. Tôi biết tâm trí của ông. Ta cũng muốn xem tiểu tự của Nhị Phòng. Chỉ là đương gia à, đừng cố ý thay đổi hủ đề với tôi. Chúng ta đang nói về chuyện Sở cô nương. Loại lừa đảo này có lẽ một ngày nào đó sẽ bị vạch trần. Cho dù là may mắn giấu được ở chỗ trưởng tộc, nhưng sau khi hai anh em nhà họ lớn thì sao? Cô Sở thì phải làm sao? Đến ai bảo giấu nó trước mặt trưởng tộc? Ý ông là sao? Con ma già quỷ quái đó, loại này vừa nghe liền biết đầy lỗ hổng nói dối. Làm sao có thể giấu được lão già xảo quyệt của tôi? Chú hai. Vậy tại sao anh ta lại mặc định? Đương nhiên là bởi vì hắn sai trước. Nếu không có ông già nhà họ ở bên trong. Nhảm nhí, lúc trước Hưu An làm sao có thể bị người nhà Chu kia mang đi, chưa kể đến việc lấy đi tài sản của gia đình Lâm của tôi. Lão tử là loại người mở mắt chịu thiệt hại nặng nề sao? Không phải đâu. Bởi vì hôm nay đến nhà Chu thì không thể lấy lại được bao nhiêu tiền, hắn ta không thể đứng vững về tình lý. Trước mặt các anh em, không thể chống đỡ được. Vừa vặn lại gặp phải Hữu An, cho hắn cái thằng này, còn không phải là thuận thế đi xuống sao? Chỉ là thêm 2 bút vào gia phả. Lướt nước ai không thể sai. Dù sao đi nữa cái miệng này không cần phải ăn từ nồi của nhà hắn ta. Còn em dâu thì sao? Điều đó hoàn toàn không cần chúng ta lo lắng. Thằng nhóc đó nghĩ sao? Bà không thấy sao? Tôi có thể thấy. Được rồi, vợ à, những thứ khác bà đừng lo lắng. Tiểu tử kia nhìn cũng không giống là càng làm hỏng lương tâm. Nếu không cũng không thể tốn nhiều công sức như vậy. Trộm em gái nó trở về. Nếu hắn còn có chút lương tâm, không phải để bảo vệ nó lớn lên trong khoảng thời gian khó khăn như vậy, sau này chắc chắn nó sẽ không bỏ mặc mẹ của mình. Tiểu tổ tông của nhà tôi hiểu. Yên tâm đi, rốt cuộc ông định làm gì vậy? Tôi không thể ngủ được khi nghĩ về nó. Sau này chắc chắn sẽ là rắc rối. Chu thị kia dù sao vẫn còn sống. Mặc dù đã tái hôn rồi, rốt cuộc cũng là mẹ ruột của hai anh chị em nó. Sau này sẽ không? Sẽ làm gì? Ba là một phụ nữ hướng dẫn người ta là tâm tư suy nghĩ nhiều. Đó là lý do tại sao tôi bằng lòng chấp nhận nghe ươm dâu Sở thị này. Em trai tôi mới đi được bao lâu? Tính toán đầy đủ đều không đủ 10 tháng. Khi lão nhị sống, Chu Ngọc và giả vờ như một người tốt. Kết quả là số tiền bị Chu Ngọc và lấy đi. Có Hữu An ở giữa, tôi cũng không thể bỏ qua mà đi đòi nợ. Quên đi, coi như bỏ tiền ra mua đứt nó. Cái đó của nhà Chu tức giận rồi. Dù sao thì sáng nay Chu Thuần Quang cũng đứng trước cả nhà chúng ta viết thư đoạn tình. Cho nên vợ à, bà nhớ kỹ, sau này vợ Nhị Phòng chính là Sở thị, em dâu của chúng ta là Sở thị. Sau này họ Chu phàm còn dám nhảy ra ngoài, lão tử luôn mạnh mẽ đưa họ đến chính quyền quận. Được rồi, các ông xử lý đầu đuôi là được rồi. Tôi không lo lắng gì nữa. Về phần em dâu bên này thật ra cũng không sao. Hôm nay tôi đã quan sát cẩn thận một chút, tức là phản ứng hơi chậm. Sau này từ từ dậy hẳn là đều có thể tốt. Dù sao cũng là tổn thương não, không phải sinh ra đã ngu ngốc. Đúng rồi, sau này ông đi mời thập lại đây cho em dâu xem đi. Tôi biết rồi. Đúng, chuyện này vợ, bà phải nhớ nhắc nhở tôi vào lúc đó. Nếu không phải, ngày mai sáng sớm sẽ có việc bận. Nhiều con mồi như vậy phải nhanh chóng xử lý. Nếu không trời nóng như vậy sẽ bốc mùi. Con phải mời các tộc nhân đến ăn một bữa cơm hay gì đó. Tất cả. Khi ông nói về con mồi, tôi lại nghĩ về những khó khăn. Em dâu sao lại mạnh mẽ như vậy? Thân hình nhỏ hơn một chút đó. Khi kéo gấu vào, khiến mấy chị em chúng tôi ai cũng bàng hoàng. Và mấy người vợ và Phần Nhi đều sợ hãi đến mức run rẩy. Ha ha ha. Đừng nói là nhà phụ nữ các bà nữa. Lúc đó, chính là các ông chủ nhà Lâm chúng ta đều sợ hãi. Tôi ở đây để thảo luận chuyện này với bà phải không? Ý tôi là em dâu mạnh mẽ như vậy,
Cái lớn đều có chút không bình thường rồi. Cô ấy không biết cách che giấu. Sau này ở trước mặt tộc nhân chúng ta làm sao có thể tròn được. Nhìn xem, tôi đã nói bà, cả ngày luôn lo lắng một chút vô dụng đi. Loại chuyện này còn cần bà nhớ không? Bà phụ trách có thể không biết phải xử lý như thế nào không? Tôi sớm đã đưa cho người ta rồi. Này, ông làm trò như thế nào? Nói đi, tôi nghe đây. Đó là chuyện Lâm Viễn Sơn đem nguyên nhân và hậu quả, nguyên nhân và kết quả nói như vậy. Khóe miệng trôi đi, không tự chủ được. Theo chồng, câu chuyện bịa đặt, cũng lắc lên lắc xuống nhiều lần. Các người cái một cái lớn một cái nhỏ được đấy. Lời nói dối thì mở miệng ra, còn trở nên có hình dạng. Cái này sẽ lừa dối người khác. Chắc không phải là bản lĩnh tổ tiên của nhà Lâm các người chứ. Nói nhảm cái gì làm sao có thể gọi là lừa dối. Tôi đang đưa ra một số điều không hợp lý. Tìm ra một số cách nói hợp lý hơn, để họ có thể tự thuyết phục mình chấp nhận sự không hợp lý. Cái này gọi là tinh tế. Làm sao có thể gọi là lừa đảo. Cứ cứng miệng đi. Cả đời khó khăn, trong miệng ông không thể móc ra một câu nói thật. Hai đứa con trai của tôi không giống ông, nếu không tôi sẽ chốt. Cho nên cả hai đều không linh hoạt, bà xem Hữu An. Đây mới giống loại mà gia đình Lâm cũ của tôi tự nuôi, thật là khích lệ. Ha ha, đen, mau đi ngủ đi vợ à. Trời không còn sớm nữa, ngày mai còn phải dậy sớm làm việc. Em dâu dậy rồi. Đại ca. Này, ha ha. Em dâu, tôi muốn thảo luận chuyện với em. Có chuyện gì vậy? Em xem bây giờ ngày này nóng quá. Con mời em đánh về phải không? Không giữ được thứ này, em nói ăn được bao nhiêu? Một cái không cẩn thận thì nên bốc mùi, thật đáng tiếc không phải? Em xem như vậy có được không? Hãy đem chúng đến quận bán đi. Ý tôi là hai gã to con này. Tận dụng bây giờ vẫn còn sớm. Tôi đến nhà trưởng tộc để di chuyển xe, đưa họ đến quận. Tôi trước đây thường đến nhà hàng Thái Hòa và Tửu Lầu. Giá của chủ cửa hàng Vương rất công bằng. Đàn thú này của em mặc dù thiếu hai bàn tay gấu, nhưng cũng có thể đổi lại rất nhiều tiền bạc. Không nhỏ. Giá cả cũng nên không tệ. Em dâu xem thế nào? Tôi không xem, tôi muốn ăn thịt. Những gì tôi nói có phải là không rõ ràng không? Em dâu này hình như không hiểu. Biết. Ở đây không phải còn có một đống gà lá sen thỏ sao? Không được. Chúng ta sẽ mua thêm ít thịt lợn ở chợ. Thịt cá hay gì đó về cũng được. Nhưng em nói những trò chơi này chúng ta ăn nó làm gì? Lãng phí nhiều không phải là thứ hiếm có. Chỉ định có thể đổi lại rất nhiều tiền. Các người cũng không thể nhìn trơ ra như vậy. Nghĩ về sau này Hữu An thì phải. Khuyên mẹ con đi. Hiếm khi có được một đám không lấy đi đổi tiền. Tất cả chỉ nghĩ đến việc nhét miệng thôi. Sau này mẹ các người mấy cái không được sao? Đó là thứ mẹ con tự đánh về. Bà tự làm chủ. Muốn ăn thì con sẽ làm cho bà. Muốn bán để đổi lấy tiền thắng cũng có thể nghe theo lời bà ấy. Lâm Viễn Sơn nhìn gương mặt con trai hiếu thảo này, thật sự làm cho hắn tức giận cười. Những gì trong miệng đều có chút nghiến răng. Thằng nhóc. Lúc cần đùa giỡn thì cậu láo lỉnh lắm. Vốn hôm qua đến nhà Chu không đòi lấy phác bao nhiêu tiền. Bây giờ con còn không biết. Nghĩ lại đi, con và em gái bao nhiêu tuổi? Mẹ ngươi cái này não gấp không nghĩ cách chữa cô ấy sao? Những ngày tiêu tiền sau này đang ở phía trước, nếu muốn lập hộ gia đình. Vậy lúc nào cũng phải học tính toán cẩn thận. Mẹ ngươi vốn là một cái không có kế hoạch rõ ràng, cái gì cũng nghe cô ấy. Mẹ các ngươi sau này đều uống gió Tây Bắc đi. Đến lúc đó đói không chớt. Hiện tại trong tay con có 50 ượng bạc. Tạm thời không chớt đói mẹ chúng ta ba người. Chỉ cần tiết kiệm một ít hoa, chắc chắn sẽ kéo dài vài năm. Khi không thể xảy ra tình huống như bạn nói. Quà tặng bằng tiền. Tiền tương đương với thức ăn. Thức ăn là tất cả mọi thứ ngon. Ngoài ra còn có An An và Loan Loan. Tôi là mẹ của chúng. Không thể để hai người bọn họ chớt đói được. Trong sân đầu óc nông cạn của người mất tích, biết một điều rất rõ ràng. Tất cả các bà mẹ đều có trách nhiệm nuôi con. Thế là hắn đã hiểu ra. Bán để đổi tiền. Đúng rồi, ha ha. Em ơi, em đã tìm ra rồi. Em đợi ở đây. Tôi sẽ mượn xe lừa, gửi đến quận sớm hơn, yên tâm sớm hơn. Trong trường hợp có ở nhà,
Tôi đau lòng quá. Tại sao mẹ lại bán con mồi? Không phải mẹ muốn ăn thịt sao? Tôi là mẹ, để nuôi đàn con của mình. Không, tôi phải nuôi con. Tôi là một người mẹ tốt, đúng không? Vì vậy, đàn con cũng là phần thưởng xứng đáng của tôi. Này này. Vâng, mẹ là một người mẹ tốt. Rất tốt. Sau này, bất kể con có thể đi bao xa và leo cao bao nhiêu, con sẽ không bao giờ quên mẹ là mẹ con. Con nói đúng một chút. Tôi thực sự ổn. Ha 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 ha. Một chiến binh luôn tự tin vào bản thân hơn bao giờ hết. Thực tế là tốt cho bản thân. Luôn luôn kiên định. Khi thầy ma là một thầy ma tốt nhất. Khi làm mẹ, tất nhiên cũng sẽ là người mẹ tốt nhất. Một lớn một nhỏ mạch não hoàn toàn khác nhau, nhưng lại nhảy một cách kỳ diệu trên cùng một tần số. Cả hai đều cảm động bản thân. Chị dâu. Này, em dâu dậy rồi. Mẹ, con sẽ giúp mẹ mang đồ ăn vào bếp. Nhị thẩm. Chào các em. Nhị thẩm con không tên Tiểu Bối. Tên con là Lâm Phần Nhi, sau này gọi là chị Phần hoặc Phần Nhi đều được. Chị Phần. Không, con không phải là chị gái, chị dâu đã nói rồi. Ở đây chỉ có tôi và chị dâu là người lớn tuổi. Còn lại đều là đàn em. Ha ha. Chúng ta đều là đàn em. Vậy nhị thẩm, sau này thẩm cứ gọi con là Phần Nhi đi. Vâng, Phần Nhi. Nhị thẩm, con là Phương Nhi. Wow, Lan Lan con tôi. Mẹ mơ, này. Này. Em dâu ơi, sức mạnh trên tay em quá lớn, cũng không biết kiểm soát trọng lượng. Sau này đừng tùy tiện đùa giỡn với cô gái nhỏ này. Chờ em học cách kiểm soát sức mạnh nói sau được không? Vâng, tôi đã học được rồi. Tuyệt đối sẽ không ôm đầu bên phải, tôi nhẹ nhàng. Vậy thì tốt nhất là đừng đùa với cô bé, Tiểu Thất thật sự là quá nhỏ. Nếu một ngày nào đó em không kiểm soát được sức mạnh tay, gãy cánh tay và bắp chân nhỏ bé của cô bé. Dù sao thì cô bé con gấu mù và con lợn rừng kia không có da thịt dày như vậy. Không. Được rồi, tôi hiểu rồi. Mẹ, thân mộ ấy nhỏ quá. Mặt cô bé chỉ to bằng 2 bàn tay của con. Thật sự rất nhỏ. Cháu gái nhỏ tội nghiệp này còn tệ hơn cả anh trai nó. Chắc là từ khi sinh ra, không có một ngày tốt lành. Một đứa bé 4 đến 5 tháng tuổi, lẽ ra phải có hơn một nửa rồi. Nhưng bây giờ nhìn đi, mỏng như một con mèo con. Ôm trong tay cũng là hôn. Nếu nhị thúc còn sống, làm sao có thể để cô bé này chịu tội này? Em dâu, cô bé này đã ăn ngủ rồi. Nếu không cũng là vừa đổi rồi. Miễn là em không chọc cô bé, chắc là một lát nữa sẽ không thức dậy. Lưu Thị vốn muốn mang theo người em dâu mạnh mẽ này đi chơi cùng nhau, nhưng Sở Chỉ ngồi xổm bên cạnh Loan Loan, cao thấp không dẫn động. Cho nên em đừng chọc bừa cô bé được không? Không, tôi đang trêu chọc trẻ con. Vậy thì đừng trêu chọc trẻ con nữa. Cứ để nó ngủ đi, được không? Búp bê nhỏ cảm thấy ngủ không ngon thì không được. Sau này thân thể yếu ớt là một phiền phức lớn. Được rồi, hiểu rồi, chị ơi. Tôi không trêu chọc cô bé nữa. Em dâu cứ ngồi đây đi. Tôi ra ngoài lấy đồ rồi. Buổi sáng còn phải mời các tộc nhân đến ăn cơm. Tôi sẽ quay lại ngay. Đừng chạy lung tung. Nhị thẩm nhìn tôi như vậy làm gì? Cháu gái, sao cháu lại tự cho mình béo như vậy? Vâng. Tôi có béo không? Vâng, béo. Vậy làm thế nào cô ăn bụng béo như vậy? Bụng, dì ơi, ý gì là con béo bụng? Con đang mang thai 7 tháng. Không có bụng to như vậy mới không bình thường đâu. Sau khi đứa trẻ ra ngoài một thời gian nữa, bụng con không còn to như vậy nữa. Ô, vậy tại sao con lại ăn con non vào bụng? Con không ăn thịt trẻ con, nhưng nó đang hầm trứng trong bụng cô. Nhưng đây không phải là thứ con ăn. Vậy làm thế nào mà đàn con vào được? Xin vui lòng cho Sở Chỉ biết. Cái gì vậy? Tôi không biết phải giải thích thế nào. Ôi chúa ơi, mẹ quay lại đi.
Lão già run rẩy trước mắt này. Là cha của trưởng làng, cũng là lão già Lâm bị người ta ghét nhất trong thôn. Mắt người già còn trộm gian. Nhưng không vừa mới bước vào cửa sân của Lâm Viễn Sơn, tôi nhìn thấy khuôn mặt xa lạ ngồi ở cửa. Khuôn mặt già nua của ông ấy ngay lập tức đầy ghét bỏ. Tam lão thái gia, sao ông lại đến đây? Ông xin vui lòng vào trong nhà. Cha và mẹ tôi đều không có ở nhà, nhưng tôi đoán tôi sẽ quay lại ngay. Có chuyện gì thì vào nhà ngồi chờ đi. Không ngồi được, không vội đâu. Nghe nói lão bác các người nghỉ lễ muốn mời khách ăn cơm. Lão già sao không nhận được thông báo? Còn hại tôi tự đến đây. Cô đặt mặt mũi của tôi ở đâu? Lão bác các ngươi thật là con trai hiền cháu. Tam lão thái gia đây đúng không? Ông đợi cha tôi trong nhà đi. Chị dâu, sáng nay chúng ta ăn gì vậy? Có rất nhiều món ngon. Thỏ, gà lôi. Chờ buổi sáng khi ăn cơm. Mắt phải của ngươi mở ra. Đủ rồi ha ha. Cảm ơn chị dâu. Cảm ơn tôi làm gì? Cậu nên cảm ơn nhị thẩm tôi. Đây đều là do hôm qua nhị thẩm của tôi bắt về. Thẩm thật giỏi. Cảm ơn cháu trai. Nghiêm túc im đi. Người lớn đều đứng trước mặt, vẫn có thể ngồi yên bình. Đơn giản là không có quy tắc nào cả. Một cái gì đó thiếu tôn trọng như vậy, làm sao xứng với nhà họ Lâm của tôi? Đúng. Tam lão thái gia giáo dục là nhị thẩm. Vâng. Về việc cô được gia hạn danh hiệu Lâm Viễn Châu, lão gia không đồng ý. Thông minh đi đâu lại đi đâu. Nếu không, đừng trách ông già, người này trực tiếp chuyển ngươi cho quan phủ, kiện ngươi một tội lừa đảo. Sở Trì lúc này không hiểu ông ấy nói có nghĩa là gì, nhưng ác ý rõ ràng trên người đối phương. Hắn cảm thấy rất rõ ràng, chậm rãi đứng lên, theo bản năng muốn bắn vào đầu kẻ thù. Nhưng lại nhớ, An An nói đi nói lại nhiều lần và nói đi nói lại. Tôi không thể tùy tiện đánh người, không thể tùy tiện động tay, cũng không thể tùy tiện động thủ nổ đầu. Tôi phải làm gì? Ông Tam, ông không biết gì cả. Hai người dì và chú của tôi là khi ông già nhà tôi còn sống. Hôn ước đã định. Cuộc sống của cha mẹ nghiêm túc. Truyền thông, làm sao có cái gọi là lừa đảo. Cha chồng tôi có thể làm chứng. Lâm Viễn Sơn là hạng người gì? Lão già trong lòng rất rõ ràng. Hắn cho rằng đem vương phụ lôi ra là có thể giấu thiên vượt biển. Quên đi, ông già, bất kể ngươi có tính toán gì, mau ra khỏi Lâm gia thôn. Tôi sẽ không bao giờ đồng ý với những điều vô lý như vậy. Hắn đang đuổi tôi đi. An An và Loan Loan ở đây. Tôi là mẹ của chúng, tự nhiên cũng nên ở đây. Nhưng bây giờ ông già này muốn đuổi tôi đi, nghĩa là muốn tách ba chúng ta ra. Bán sau khi tách ra, cướp đoạt gia sản tương đương với không có thức ăn. Ông già này muốn cướp thức ăn của tôi. Phật Anh Di Đà. Ông già, ông là người xấu, ta sẽ trừng phạt ông. Dì ơi. À, nghiệp chướng, thả ra, đặt tôi xuống. Dì ơi, mau đặt Tam lão thái gia xuống đi. Không. Không được bắt muỗi trong sân. Chị dâu nói, hơi thở đẫm máu trong sân không dễ dọn dẹp. Mùa hè dễ bắt muỗi. Vậy thì ra ngoài đi. Nhị thẩm đừng ngã. Tổ tiên, đừng để Tam lão thái gia ngã nhé. Ông ơi, ông ơi. Đó không phải là cha tôi sao? Ngươi là ai? Mau buông cha ta ra. Xong rồi, nhà chúng ta hết thuốc đã chuẩn bị xong rồi. Dì hai, mau đặt Tam thái gia xuống. Ngươi chính là Sở thị của Viễn Châu. Chúng ta đã gặp nhau, tôi là tộc trưởng Lâm thị. Đặt cha tôi xuống trước đã. Có chuyện gì chúng ta từ từ thương lượng được không? Hôm qua An An nói rồi, tộc trưởng này là một người rất quan trọng.
Mặc dù đối phương nhìn cũng giống như mốt căn gà lôi, nhưng ăn nói trưởng tộc có quyền lực rất lớn. Bởi vì có sự đồng ý của ông ta, tôi mới có thể ở lại. Vậy thì tôi sẽ cho ông ta một cái mặt mũi. Hắn muốn cướp thức ăn của tôi. Hắn đuổi tôi đi. Bán chúng tôi đi. Cái quái gì thế này? Ai có thể nói cho tôi biết? Quên đi, trước tiên hãy làm rõ nguồn gốc. Không cướp, không cướp. Ai có thể đuổi cô đi? Cô là vợ của Viễn Châu. Khi tôi trở lại vào chiều hôm qua, đã ghi tên mình vào gia phả thiên tai rồi. Bán người là vô nghĩa. Gia tộc Lâm chúng tôi chưa từng xảy ra chuyện bán người. Chắc là có hiểu lầm. Trưởng tộc nói đúng. Tất cả chỉ là hiểu lầm. Mặc dù Tam Lão Thái gia vào cửa liền mắng ngươi, mở miệng ra thì đòi đuổi cô đi, còn nói muốn đưa người vĩnh viễn đến quan phủ, định tội bày tội lừa đảo hay gì đó. Nhưng như trưởng tộc nói, tất cả đều là hiểu lầm. Hiểu lầm. Hiện tại Trương Tuyên Nương, cô ấy đã sống gần 18 năm, không bao giờ có một khoảnh khắc bộ não tốt như bây giờ. Điên cuồng giải phóng bản thân khỏi trách nhiệm. Cháu dâu của Nhị Thẩm biết thẩm bị đau đầu. Nguyên nhân khiến não bộ thỉnh thoảng không được linh hoạt lắm, mới có thể không rõ lắm về rất nhiều chuyện hiện tại. Thẩm chỉ định là không hiểu ý của Tam Lão Thái gia. Đây mới là hiểu lầm. Tôi dựa vào thằng nhóc Lâm Viễn Sơn này. Tại sao anh ta không nói với lão tử rằng Sở Chanel là một kẻ ngốc? Mẹ nó, với một thằng cha không bình thường, tôi có thể nói những lý do gì? Hiểu lầm xui xẻo. Đúng, không phải tất cả đều là hiểu lầm. Viễn Châu, vợ anh ấy, nghe Nhị đại gia giải thích chi tiết một chút. Tất cả những hiểu lầm này là gì? Ông nội. Tam Lão Thái gia, ngài vẫn ổn chứ? Con trai tôi, gọi người đến đây trói hắn lại. Ngược lại, phu nhân dám không kính trọng trưởng thôn, buộc cô ta lại và thêm vào. Sau đó nghỉ ngơi. Câm đi. Cha, không phạm luật vợ con. Cho dù con là trưởng tộc, cũng không thể tùy ý không có lý do bắt. Con trai thứ lang xin vợ. Không, con là trưởng tộc. Huyền tổ Nhi lang đều nên nghe lời con. Một góa phụ. Bỏ thì bỏ, cô ta có thể làm gì? Im đi. Sở Trì cô yên tâm, bây giờ tổ tiên đã nhận cô vào Lâm gia. Vậy thì chỉ cần cô giữ bổn phận trong tương lai, tôi chắc chắn sẽ không làm khó cô. Đương nhiên, cô cũng không thể dựa vào sức mạnh, cứ tùy tiện làm khó người ta. Nữ đức này. Cô nói với mẹ chồng bạn tên là Lưu Thị, sau này nhất định phải dạy nhiều chuyện hơn. Chị dâu như mẹ, cô ấy có trách nhiệm này. Hữu Nghiêm, con không mau đưa ông nội của ngươi về nhà đi. Vâng, trưởng nhóm nói là tôi sẽ chuyển lời. Vợ cháu trai, ông già kia vừa nói muốn cho tôi cái gì? Tại sao họ chạy? Cái gì gọi là nghỉ ngơi, xin vui lòng nói với Sở Trì. Mê mơn, không trách gì vừa rồi thành thật như vậy sao? Nhưng đây là đầu óc không quay lại. Này, Tam Lão Thái gia mạng thật tốt. Tính mạng ông ta không nên tuyệt hậu. Sau khi tộc trưởng cha ông ấy rất ồn ào, Lâm Viễn Sơn bữa ăn mời khách này xong rồi. Sau khi phần thưởng thứ 5 được gửi đi cho người ngoài, Trương Tiên Nương vội vàng đưa gia đình lại với nhau. Chuyện thế này thế kia. Cả nhà sau khi nghe xong đều mặt mũi. Đệ nói gì, Nhị Thẩm thật sự đem Tam Lão Thái gia đưa ra kiện rồi. Không được. Tôi nhìn trưởng tộc vừa rồi, hình như cũng không có gì không vui. Sao không được? Tôi còn có thể lừa mọi người vì chuyện này sao? Không tin, các người tự hỏi Nhị Thẩm. Sáng nay thật sự đã xúc phạm Tam Lão Thái gia. Mẹ không cố ý, đúng không? Ở giữa có hiểu lầm gì không? Mẹ nói với con trai, nghe này, được không? Đây đúng là một người con hiếu thảo. Mở miệng là trốn tránh trách nhiệm trước. Lâm Viễn Sơn rút khóe miệng, cùng Lão Thất nhìn nhau một cái. Sở Trì suy nghĩ một lúc, chuẩn bị câu từ thật tốt. Ông ta muốn phạm sai lầm, để tôi đi. Như bán chúng ta, hắn muốn mẹ đi, phải không? Đúng vậy. Hắn còn nói muốn đưa tôi đến phủ quan, cho tôi luật thượng gia, bỏ tôi đi, phải không? Cháu dâu,
Người giữ danh hiệu mặc dù không hiểu điều này có nghĩa là gì, nhưng bây giờ cô ấy có một bộ não thông minh, có thể lặp lại hoàn hảo những lời gốc lúc đó. Lời tố cáo không rõ ràng này lấy khuôn mặt nhỏ bé của Lâm Hữu An đen lại. Đại bá, tộc trưởng đã dán tên mẹ con lên gia phả rồi. Vậy thân phận của mẹ con có phải là đã qua danh sách không? Tất nhiên, con yên tâm đi, cái lão già kia nói không tính, xem ý của trưởng tộc hôm nay. Cũng biết thân phận này của mẹ con, nó được đóng đinh trên bảng rồi. Vậy thì tốt, chuyện này cũng không có gì to tát. Lão thái gia kia vốn thích làm to chuyện, không cần quan tâm hắn, mọi người trong nhà làm phiền ông ấy, không sao đâu. Chúng ta ra ngoài đi, hãy để hai đứa nhỏ này ngủ ngon. Hiếm khi ngủ ngon như vậy. Mẹ ơi, trên da gấu đen có rất nhiều vết thương, lại thiếu 2 bàn tay gấu, cho nên không bán được giá cao gì, 72 cái, phần còn lại đều là tiền bán lợn rừng. Vốn là lợn rừng chỉ có 17 lạng 8 đồng, bởi vì đại bá phụ và cái kia vương trưởng quỹ rất quen thuộc. Người ta chỉ đơn giản là thêm cho chúng con đủ loại cây, cái này mới có 88 lạng. Con lấy mấy tuổi bạc mua một ít nguyên liệu, dùng cho bữa tiệc trưa nay. Dù sao đây là việc của mẹ chúng ta, không thể làm phiền gia đình đại bá phụ nữa. Sau đó còn để người ta bỏ tiền vào bên trong. Những thứ khác đều ở đây rồi, tổng cộng còn lại 81 2 kỳ đầu tiên và 25 đồng xu. 50 lượng bạc này, hôm qua con đến nhà Chu lấy về. Lúc trước cha con là An Phong phủ bấm tay quang sư, bán cho Vân Hạc thư viện tinh gọn, không đáng giá 500 lạng, ngoài ra còn có sân này và 100 mẫu ruộng tốt. Đây đều là cha để lại cho anh chị em chúng ta sống theo, nhưng tất cả đều bị Chu Ngọc và tên ngốc này bị lừa trong tay rồi. An An không bỏ mẹ, sau này đừng vứt bỏ con và Loan Loan được không? Chúng ta sẽ luôn bên nhau, mẹ và con. Mẹ chờ con với, con trai sẽ sớm trưởng thành, con sẽ không giữ mẹ lâu đâu. Sau này con trai cả đời đều hiếu thuận. Mẹ, con sẽ chọn cho mẹ một người chồng tốt nhất. Con thề. Chọn một người chồng tốt nhất. Thật ra Sở Trì còn không hiểu anh ta nói có ý gì, chỉ cần làm theo trái tim và lặp lại trong miệng. An Toàn, sau khi có tiền có phải ngày nào cũng ăn ngon không? Buổi tối có thể ăn thịt nướng không? Tôi không ăn no. Lát nữa con sẽ làm cho mẹ. Mẹ ơi, con giữ tiền này được không? Con sợ mẹ làm mất chúng. Bảo quản an toàn. Bây giờ chúng ta có hơn 100 lạng bạc rồi, có thể đổi một phần đất trước không? Có ruộng thì con có thể làm việc, hoặc là đưa chúng ra ngoài. Như vậy nhà chúng ta cũng miễn cưỡng có được thu nhập. Mẹ ơi, mẹ nói được không? Được, nếu mẹ đồng ý rồi. Vậy lát nữa con sẽ đi tìm bác và các anh em họ nói. Sau này con có thể vừa trồng trọt vừa học tập. Chờ kiến thức học xong con cũng đi thi khoa học, giống như cha lúc đó. Đi thi khoa học. Mẹ ơi, mẹ không hiểu nó có nghĩa là gì, cười vui vẻ như vậy làm gì? An An cười, tôi cũng cười. Mẹ thật ngốc. Tôi thông minh lắm. Đối với điều này, Sở Trì rất kiên trì. Người xưa nói học sinh bảo vệ chân, bảo vệ khuôn mặt, cho nên mất đi thứ bảo vệ nhất chính là não bộ. Càng không có đồ thì càng nhấn mạnh càng quan tâm. Mẹ thông minh. Vậy thì bất kể chuyện gì xảy ra với mẹ sau này, nhất định phải nói trước với An An, có biết không? Nói cho con biết những gì mẹ không hiểu. Sau này con sẽ bảo vệ mẹ, cứ nghe lời con, được không? Vậy sau này mẹ không được một mình chạy ra núi sau đi săn, quá nguy hiểm. Con không đồng ý. Không. Không được, Hoa Hổ vẫn còn ở trong núi chờ ta đây. Sao có thể không đi? Nếu tôi không đi, không phải tất cả thịt đó đều lời cho hổ sao? Tuyệt đối không. Mẹ ơi, mẹ vừa mới đồng ý sau này sẽ nghe lời con, bây giờ thì đổi ý rồi. Mẹ nghe lời được không? Mẹ xem con gấu đen đó cao bao nhiêu. Nếu nó tát mẹ thì sao? Mẹ sẽ chết. Và con lợn rừng đó hung dữ thế nào, răng dài như vậy, một cái yếu đuối nữ tử cắn được mẹ thì sao? Mẹ đừng làm con lo lắng, được không? Trong giọng nói của Lâm Hữu An tiết lộ một loại lo lắng và bất đắc dĩ, cố gắng làm cho anh ta, một người mẹ trẻ, hiểu được những nguy hiểm khi đi săn trên núi. Mẹ, nghe con này, thật sự rất nguy hiểm. Cuối cùng, người phụ nữ mạnh mẽ như thép, bởi đứa con trai xảo quyệt này, vẫn tìm thấy điểm yếu. Mỗi lần khóc, mẹ thì mềm lòng. Vì vậy,
Lâm Hữu An Lợi đã dùng kỹ năng diễn xuất tuyệt vời của mình thành công trong việc giữ mẹ anh ta ở nhà trong 2 tháng. Với bạn nhỏ, có thể tự do bò trong sân. Cái nóng mùa hè cũng bắt đầu giảm dần. Ôi, ôi, Hoa hổ. Hổ Hoa Hoa, tại sao ngươi lại xuống núi? Ha ha lão đại. Sao lâu vậy cô không lên núi? Gần đây trên núi có một đàn sói xám lớn. Tôi không thể đánh bại họ, con mồi đều bị cướp hết rồi. Em trai tôi bị bắt nạt. Tôi phải đi tìm của cam, để tôi có thể lên núi. Đúng vậy. Hoa hổ, ngươi đi ra cổng làng đợi tôi trốn đi, đừng để người ta phát hiện ra. Tôi sẽ quay lại ngay. Được rồi, lão đại. Chị ơi, em buồn ngủ muốn về ngủ. Đi đi. Cửa ra vào và cửa sổ phải đóng khi ngủ, chân mỏng đắp một chút. Ngủ 1 tiếng thì dậy đi. Nếu không buổi tối đi ngủ không ngủ được. Chị ơi, biết rồi chị ơi. Tiêu Tiêu, Sở Trì trượt về phòng, nằm xuống giường và nhét gối dưới chăn mỏng. Con phải kéo nữa. Một chút hình dạng. Hình dạng tôi rất thông minh. Này này. Giống như một con sói đói. Có thể gọi cho tôi một món ăn mang đi không? Cố lên. Đứng sau mọi người. Người meo meo không nói, tôi thậm chí còn mời viện trợ từ bên ngoài. Không có mặt cáo. Mắng lão tử không biết xấu hổ. Lời này nói nhiều xui xẻo quá. Ngươi không có mặt, ngươi tự lên đi. Ai có thể đánh bại cái ác này? Sau này sẽ là ông chủ trong khu vực này. Dù sao thì tôi cũng không thể. Các ngươi ai được? Ai lên? Ôi, này, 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 này. Này. Hoa hổ, ngươi nói với họ đi. Sau này trong khu rừng núi này tôi sẽ là chủ. May mà các người rất ngoan ngoãn. An An không cho phép tôi đi săn ở núi sau. Lần này lén lút chạy ra ngoài. Nếu An An phát hiện ra, chắc anh ấy lại bắt đầu khóc. Nhưng An An không nói không được để con mồi tự đưa đến cửa. Chỉ cần tôi đem đám thịt này toàn bộ trị. Sau này bảo họ trả tiền bảo vệ cho tôi từng cái một. Vậy không phải là được sao? Ừ, tôi thông minh quá. Ha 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 ha. Vì vậy, rõ ràng là những con thú xưng bá trong rừng núi. Tại sao phải trả tiền bảo vệ? Sở chỉ nói rằng tất cả đều là những vấn đề nhỏ, không quan trọng. Nếu có vấn đề, các ngươi phản ứng ngay bây giờ, tôi cố gắng giải quyết vấn đề. Nếu không, coi như các ngươi đồng ý. Vãi ngươi xem ngươi nói tiếng người mà. Chúng tôi dám có vấn đề gì? Tốt, họ đồng ý rồi. Ngươi đi dọn thịt hôm nay đi. Được rồi, sếp, cứ để tôi làm việc này. Mẹ, tỉnh dậy. Tỉnh đừng ngủ nữa, sắp tới mặt trời sắp lặn rồi. Mẹ ngủ tiếp, mẹ sẽ không ngủ được vào ban đêm. Ừ. Xong rồi mẹ lại chạy ra ngoài rồi. Bên kia hai hàng này đi lại cả buổi chiều, đưa tất cả các liệt sĩ trong khu rừng núi này. Sau khi đánh tất cả một lần, tất cả đều kiếm được bụng no eo tròn, giải quyết xong tất cả các vấn đề. Lúc này mới vui vẻ mang theo chiến lợi phẩm xuống núi. Không ngờ bây giờ tôi còn trẻ. Tôi cảm nhận được niềm vui khi ăn cơm mềm. Loại này có đôi có thể nổ ngay. Ừ, quả thật đã đạt đến mục tiêu cao nhất của Hồ Sinh đỉnh phong. Sau này tôi nhất định phải theo sát lão đại của tôi.
Đừng để mất cô ấy. Dù sao cô ấy ở bên cạnh bận việc không cần làm. Con có thể hưởng thụ niềm vui của một bữa gà một bữa lợn. Này, chim. An, tôi ở đây. Mẹ mau đến đây, đó là một con hổ. Nó muốn ăn thịt người. Mẹ chúng ta mau chạy đi. Này, có muốn nghe những gì ngươi nói nhảm không? Tôi phải ăn mấy con báo mới nghèo. Con dám bỏ lão đại vào bụng. Nghiêm túc. Gã điên này không ăn thì đã hay lắm rồi. Ngươi vẫn ở đây để thêm dầu và giấm để tung tin đồn. An, đừng lo lắng, hổ hoa, nó sẽ không ăn thịt chúng ta. Mẹ nó là hổ. An, đừng sợ. Nó đã đi săn với tôi mấy lần rồi. Rất ngoan ngoãn. Hắn nói hắn không ăn người, bảo ngươi đừng sợ. Mê mơ không đúng, ha ha, mẹ nói dối. Lần đầu tiên ta gặp ngươi. Rõ ràng là ngươi muốn cắn người đó. Vậy ngươi là một con hổ xấu. Lão đại, nghe tôi nói. Tôi thực sự chưa bao giờ ăn một con thú chân lạnh. Dù sao cũng xấu xí như vậy, chỉ có một chút lông trên đầu. Hoàn toàn không phù hợp với tiêu chuẩn thẩm mỹ săn bắn của tôi. Lúc đó tôi không qua được chỉ là phản ứng bản năng. Bên cạnh đó có gấu già đen ở đây. Ai lại muốn ăn một con thú chân lạnh chứ? Cả nhà ngươi đều xấu. Chỉ có lông trên đầu thôi. Cả người ngươi đều là lông. Ngươi mới xấu, rõ ràng ta bộ lông xinh đẹp này là sự tồn tại mà tất cả các loài thú đều ngưỡng mộ. Không, ngươi là xấu nhất. Hai con thú hung dữ tự tin chưa từng có về ngoại hình của mình. Không nói hai lời lại đánh nhau. Sau đó không xảy ra tai nạn, một bên bị một bên khác. Một lần nữa đơn phương nghiền nát lần. À, nhìn xem tôi nói Hoa Hoa rất ngoan phải không? Này. Mẹ an ủi con, có biết không? Cái kia rõ ràng mạnh một nhóm hung thú. Một cái răng cũng có thể khiến người ta sợ hãi. Mẹ nhìn thấy nó từ chỗ kỳ diệu nào? Thật trùng hợp. Mẹ ơi, con hổ này từ đâu ra vậy? Lần trước, con mang theo rất nhiều tộc nhân đến tìm tôi. Lần đó tôi đi săn trên núi. Nó còn muốn cắn người đó. Nhưng tôi đã đánh trúng nó. Sau đó nó bị tôi đánh trong một trận. Nó sẽ đưa tôi đi săn trên núi. Sau đó hai chúng tôi đã chơi cùng nhau. Khá vui phải không? Mê mông, hôm đó còn gặp người ở trong rừng núi. Loại người nào? Anh ấy có nói gì với mẹ không? Một vị thần đầy vết thương. Tôi đang vội đi săn với Hoa Hoa. Không thể nói chuyện với anh ta. Mẹ ơi, lần trước mẹ đã hứa với con như thế nào? Không phải chúng ta đã nói rồi sao? Sau này không bao giờ chạy lên núi nữa sao? Hôm nay mẹ làm gì vậy? Xin lỗi, tôi sai rồi. Con tin tôi đi, tôi hứa sẽ không bao giờ đi săn nữa. Nhưng tôi muốn ăn thịt. Luôn ăn cỏ tôi ăn không no. Đói một câu ngắn. Lập tức đem Lâm Hữu An tất cả lời mắng trong cổ họng. Bị chặn rồi. Nhìn khuôn mặt nhỏ bé đáng thương của mẹ, hắn khẽ mấp máy môi. Không biết mình còn có thể có lập trường gì để nói nữa. Bây giờ tôi là lão dại của nhị phòng, nhưng lại không có bản lĩnh để cha mẹ ở nhà lấp đầy bụng. Một cô gái yếu đuối phải chạy vào núi rừng sâu đi săn mới có thể ăn thịt. Con trai này thật là vô dụng. Bây giờ đâu còn có mặt mũi nào mở miệng trách móc mẹ. Mẹ, đừng xin lỗi con. Là con không có bản lĩnh, không chăm sóc tốt cho mẹ và Loan Loan. Lần trước An An bắt được tôi lên núi. Rõ ràng tức giận vừa nhảy vừa khóc vừa nói. Lần này sao lại không đúng? Sao hắn không khóc? Không, có vấn đề. An An, con bị sao vậy? Không có gì, chỉ là đột nhiên phát hiện ra con thật sự rất vô dụng. Mẹ xin lỗi. Nhưng mẹ yên tâm, con sẽ không bỏ cuộc. Bây giờ tất cả đều không như ý. Tất cả đều nên trở thành kinh nghiệm trên đường đời của con. Họ sẽ chỉ khiến con mạnh mẽ hơn. Mẹ ơi, một ngày nào đó con sẽ trở thành ai đó. Đến lúc đó đứa bé xin báo mạng trở về. Wow, An An là tốt nhất. Mẹ cũng rất giỏi, có thể đánh bại hổ. Tôi cũng rất giỏi. Cả hai chúng tôi đều rất giỏi. Này. Mẹ không thể nói thế ở ngoài. Làm người phải khiêm tốn, biết vì sao không?
Rõ ràng là tôi rất giỏi. Tất cả thì trên núi đều tôn thờ tôi. Hồ Hoa cũng cảm thấy như vậy đúng không? Sao cô phải hỏi tôi? Đúng không? Trong lòng cô không có một con số sao? Ngoài ra, rõ ràng là tôi không giơ móng vuốt lên. Mẹ ơi, con nai và lợn rừng này lại là mẹ đánh về sao? Không phải hiêu con, mà là rắn lớn trên núi tặng cho tôi. Lợn rừng là do lũ sói xám lớn kia tặng cho tôi. Tôi hình như không hiểu. Mẹ nói là con rắn xanh lớn trên núi tặng cho mẹ. Và cả sói nữa. Vậy là mẹ đã gặp những con thú khác. Nhìn xem cô nói nhiều tội ác như thế nào. Làm sao có thể để hắn lại gặp phải. Rõ ràng là anh ta tìm từng cái một đến cửa, được không? Con đã bảo mẹ đừng lên núi sao? Đừng lên núi sao? Không nghe, mẹ xem nếu gặp nguy hiểm thì sao? Con đã nói với mẹ nhiều lần rồi. Mẹ là con gái, nhất định không thể tùy tiện chạy đi mạo hiểm. Tại sao mẹ không nghe lời? Súng rơi quen thuộc này bắn ra. Sở Chỉ lập tức trong lòng yên tâm rồi. Đúng vậy. Đứa trẻ xấu xí vừa nhảy vừa nói vừa khóc này. Có phải là An An mà nhà cô ấy quen thuộc không? Xin lỗi, tôi sai rồi. An An, đừng giận. Nhìn người hộ tống của chúng ta xem. Chúng tôi không nói gì khác, tốc độ nhận nhầm nhanh lắm. Nhưng nếu không thay đổi thì nói khác. Mẹ ơi, thời gian không còn sớm nữa. Chúng ta mau xuống núi đi. Chắc là lần này chú chị dâu đều phải vội vàng rồi. Tôi muốn ăn thịt nướng. Này. Sở Chỉ hai người vừa lén lút trở lại sân. Cả khu phố lập tức phát ra tiếng hét không ngừng. Cái miệng đặc biệt gọn gàng của Lâm Hữu An một lần nữa phát huy sức mạnh to lớn. Trong một khoảnh khắc, đặt hậu của trước đây, nguyên nhân và kết quả giải thích rõ ràng. Rõ ràng, Lâm Viễn Sơn kinh ngạc nhìn con kia. Trong sân nhà mình, một con hổ xinh đẹp vẫy đuôi. Nhìn cái nhỏ nhắn đó xem, tư thế như tiên tiên như Liễu chị dâu. Nếu không tận mắt nhìn thấy, hắn nhất định sẽ nghĩ cháu trai độc ác này đang nói nhảm. Con hổ này thật sự thông nhân tính. Chắc rồi bác ơi. Nếu không, sao nó có thể để mẹ và con ngồi trên lưng nó? Quay lại, không phải vừa rồi bác cũng nhìn thấy sao? Con hổ này sợ. Tôi đã sống trong rừng núi mấy năm rồi. Con nhớ cha đã từng nói rằng bất cứ điều gì sống lâu sẽ rất minh bạch. Hình như là do ai nuôi, mèo, chó, tiếp xúc với người lâu rồi sẽ rất thông cảm với nhân loại. Hơn nữa đây còn là vua của loài thú. Cũng không làm cho người ta cảm thấy đặc biệt lạ. Đồ khốn nạn, im đi. Nhìn cái miệng này, nói chuyện nhẹ nhàng làm sao? Còn nói gì nữa không khiến người ta cảm thấy đặc biệt lạ đâu. Mắt dâu hoa lớn này nhìn cũng sắp thành tinh rồi. Chưa đủ hiếm đâu. Con nói thật với tôi, hàng này từ đâu về vậy? Con đã bao giờ nghĩ về gia đình chúng ta chưa? Đưa nó về để làm gì? Chú, con là con trai của nhị phòng. Có gì bác cứ nói cho con biết. Mẹ con, một cô gái yếu đuối, cái gì cũng không hiểu. Người có thể đừng làm hỏng nó không? Cô gái yếu đuối 3 chữ này sao? Mỗi lần nghe, người phải kết hợp từ này. Khi an ủi mẹ cái cứng rắn của con, lão tử đều cảm thấy tai mình rất ác. Ha ha, con thỏ nhỏ, ngươi đúng là một người con hiếu thảo. Lão tử phải nhờ đến sự an toàn của một gia đình già nhỏ, hoàn thành lòng hiếu thảo này của ngươi phải không? Lâm Hữu An, con rùa nhỏ này, chị dâu của con đang mang thai 6 giáp, con không biết sao. Nếu như bị dọa thì tốt xấu. Đó chính là chuyện lấy đi 2 mạng. Con đặt một con mãnh han nơi vậy, làm gì trong nhà? Đại ca không được đánh An An. Bác ơi, xin lỗi. Con tưởng đã muộn thế này rồi, mọi người hẳn là đã ngủ rồi. Lợn rừng trên lưng Hoa Hoa quá nặng, tôi không thể mang nổi, chỉ nghĩ đến việc để nó gửi con mồi cho Lạc Đà. Không ngờ mọi người lại ở trong sân. Điều này làm mọi người sợ, thật sự rất xin lỗi. Con cũng biết là muộn thế này mà, nhìn trời tối một lần rồi. Hai mẹ con vẫn chưa về. Nhà không được đi tìm các ngươi sao? Tôi sai rồi, xin lỗi đại ca, đừng tức giận. Hoa hổ này, hắn tên là Hổ Hoa Hoa, mặc dù không biết tôi là một con hổ đực. Lão đại cho một cái tên Hoa là muốn làm gì? Không sao đâu. Có sữa là mẹ, cho thịt ăn là lão dạy tốt. Hoa này các ngươi định xử lý như thế nào? Nói lời đi. Trong nhà tuyệt đối không thể nuôi một con hổ. Bác không nói muốn nuôi. Con Thoại nói thế nào cũng là một con thú dữ. Trang trại nhỏ của chúng tôi làm sao có thể nhốt được hắn. Chính là hắn và mẹ con tương đối quen thuộc, quan hệ tốt lắm. Sau này có lẽ thỉnh thoảng sẽ giúp tặng một con mồi. Bác ơi đánh tiếng với người nhà đi.
Nhìn lại, vô tình đụng phải nó khi nào vậy? Đừng quá sợ hãi, khen ngợi nó là con người hơn, sẽ không làm hại chúng ta, phải không? Mẹ đối với Hoa Hoa hắn rất ngoan. Ngươi có muốn nghe những gì ngươi đang nói không? Một con hổ lớn lên trên núi. Một con thú lớn như vậy, ngươi nói với tôi nó rất ngoan. Con dâu nhà sắp sinh rồi. Trương thị này đột nhiên sắp sinh rồi. Xong rồi, đây không phải là bị sợ hãi động thai sao? Ôi, đừng đứng đó nữa. Nhanh đến nhà chú Thập Tam. Mời Thập Tam đỡ đẻ cho con dâu. Này, tôi sẽ phinh ghê bây giờ mẹ, bụng con đau quá. Đi đi. Bây giờ trời tối rồi, trên đường không dễ đi. Không được, ông hãy mời Thập Tam đến đây. Này, tôi biết rồi, con dâu, đừng vội, tôi đi đây. Phần Nhi đưa tiểu thất cho Hữu An. Con hãy mau đưa Phương Nhi đi ra nhà bếp. Nước nóng đốt thêm một chút. Lát nữa dùng nhé. Con đi đây. Anh ơi, anh dỗ thất muội ngủ đi, em đi đun nước rồi. Chăm sóc em gái của con, chăm sóc mẹ của con. Em dâu, em nhanh chóng tìm cách đưa con hổ này đi. Lát nữa dì Thập Tam sẽ đến. Nếu như nhìn thấy còn không thể quyết định được. Bác yên tâm. Tôi biết rồi, chúng ta sẽ để Hoa đi. Bác nhanh chóng vào xem chị dâu tôi đi. Em dâu tốt nghe lời. Em không được vào. Mê Mơn, An, vợ cháu trai bị sao rồi? Cô ấy đang có con. Mẹ ơi, đừng làm loạn ở đây nữa. Nhanh chóng gửi Hoa đi nhé. Được rồi. Tôi đi đây. Chờ 2 ngày nữa sói sẽ trả lại tiền bảo hiểm cho chúng. Sau phí bảo vệ, tôi sẽ gửi thức ăn cho cô. Đi đi. 3 người trở lại nhà. Hai mẹ con lại bắt đầu chế độ tương tác hàng ngày. Đánh một cái mặc dù lẫn nhau nghe không hiểu, nhưng nhất định phải nói chuyện hài hòa với nhau. Wow, Loan Loan con thật tuyệt vời. Ha ha. Loan Loan nói đúng một chút. Tôi cũng rất tuyệt. Mẹ ơi, mẹ mang theo Loan Loan để chơi trong nhà, đừng ra ngoài gây thêm rắc rối. Con sẽ ngồi trước cửa phòng bên ngoài. Có chuyện gì thì gọi cho con một tiếng là biết rồi. Ngày thứ 2, Sở Trì ngơ ngác hào hứng chạy đến phòng cháu dâu. Nhìn chằm chằm vào đứa bé được cho là rất đẹp. Lông mày của cô ấy rối rất vất vả. Nhìn thằng nhóc hề nhàu nhĩ đỏ kia xem. Chỉ cần nhìn vào đàn con nhỏ béo trắng trong vòng tay của mình, Sở Trì đã có đầu óc rồi. Cháu dâu thông cảm nhìn thoáng qua. Chúa ơi, không phải ai cũng có thể giống tôi. Có đủ tư cách để có một em bé xinh đẹp như vậy. Mặc dù đàn con của cháu dâu rất xấu xí, nhưng tôi là một người lớn tuổi tốt. Không thể cười nó. Vâng. Chị dâu, nhị thẩm bị sao vậy? Chị không biết. Nhị thẩm vừa chạy vào sáng sớm rồi. Cũng không biết tại sao. Nhìn hai mẹ con chăm chú nhìn. Nhìn vẻ mặt khó chịu của cô ấy. Cũng không biết lại chọc vào gân của cô ấy rồi. Ha ha. Chị ơi, đây là gà mẹ hầm sáng sớm rất thơm. Ăn khi còn nóng. Nếu không đủ, em sẽ đi làm thêm cho chị. Cảm ơn Tam muội. Có gì để cảm ơn. Hữu Thắng lại vẫn chưa về đâu. Chăm sóc tốt vợ và con anh ấy là việc chúng ta nên làm. Chị lại nói chuyện với em trai, cẩn thận nó đánh em. Cha ta mới không nỡ đánh ta đâu. Muốn đánh cũng là đánh đại ca của ta. Thấy chị sắp sinh rồi, hắn còn chưa nhanh trở về. Thật sự nợ đánh rất nhiều. Chị dâu, đừng để tâm đến điều đó. Mẹ vừa rồi ở phòng xây đều nói rồi. Sau khi đại ca trở về, chỉ định sẽ để cha hung hăng xử lý hắn một trận. Lúc đó cho chị một lối thoát tốt. Chị không trách anh ta, cô gái nhỏ. Ha ha. Chị dâu của con, cô ấy đã ăn xong rồi. Chị dâu đã ăn xong rồi. Được rồi, mau đến đây ngồi xuống ăn cơm đi. Lát nữa trời sẽ lạnh. Tam muội vừa ngồi xuống, thấy rồi, Lâm Phương Nhi, cô bé can đảm và tham lam này, cầm bát một bên uống cháo, một bên mắt ngáy ngáy lộn xộn. Thỉnh thoảng, nhìn về phía con ngồi trong sân. Quay lại, đáng thương nhìn nhị thẩm nhà mình. Một khuôn mặt tròn nhỏ chứa đầy rất nhiều nội dung. Đáng tiếc, cô gặp một đầu bếp không biết nhìn mặt người khác. Mắt con bị sao vậy? Nhị thẩm, Phương Nhi con nói chuyện đàng hoàng, nhị thẩm. Buổi trưa chúng ta có thịt không?
Nói về chủ đề này, vậy thì ai đó sẽ không buồn ngủ ngay lập tức. Đôi mắt xinh đẹp đó cọ sát ra ngoài phát sáng, giống như một con chó đất đã đói 1 năm rưỡi, nhìn cũng đáng thương. Chị dâu ăn thịt vào buổi trưa. Tôi thích ăn thịt kho do chị dâu làm. Món hầm cũng rất ngon, sốt có vẻ cũng ngon. Các em lại muốn ăn thịt gì? 2 ngày trước không phải vừa mới ăn qua sao? Cuộc sống cần tính toán cẩn thận. Nơi nào có thể muốn ăn cái gì. Sau này đại gia đình này đều uống gió Tây Bắc đi không được. Chị dâu đang hỏi ăn thịt gì? Tôi nghĩ là ổn. Tôi không chọn. Thịt hầm, thịt sốt, thịt nướng tôi đều chấp nhận. Ha ha, nhị thẩm nghe không hiểu ý mẹ con là chúng ta không được phép ăn. Không phải hỏi thẩm muốn ăn như thế nào. Tôi muốn ăn thịt. Không nói không làm cho em, nhưng sáng nay sợ là không ăn được. Đại ca của em sáng nay còn đặc biệt nói rồi, sau khi anh ta xong việc trên cánh đồng, buổi chiều sẽ dành thời gian để mang những trò chơi này gửi cho chủ cửa hàng Vương đi. Còn đặc biệt bảo chị trông chừng em, đừng ăn con nai đó. Nghe nói thứ đó dù chớt cũng rất có giá trị. Ngoài ra, con lợn rừng còn phải dọn dẹp. Thật sự là có chút rắc rối, tốt hơn là đợi sau này đổi tiền bạc. Bảo đại ca của em cắt thêm một ít thịt ở cửa hàng bán thịt về, đến lúc đó chị dâu sẽ làm cho em một nồi. Bảo em ăn no được không? Nhãn hiệu lưu trữ muốn nói không được, rõ ràng trong nhà có thịt, sao còn phải chạy ra ngoài đổi một chuyến về. Nhưng cô cũng biết, những con mồi từ rừng núi này hình như rất có giá trị. Tiền là gì? Tiền là tất cả các loại thức ăn. Thức ăn không chịu nhượng bộ, cũng chỉ có thể sau khi nhận ra thực tế, thấp cái lưỡi cao quý chọn mặc định. Sau bữa sáng, Lưu Thị bận rộn quản lý người nhà. Phía sau lại giúp được Sở Trì. Chị dâu tốt tính, đuổi cặp người nhàn rỗi này ra ngoài. Loan Loan mẹ sẽ làm chó con cho con. Ha ha. Con này không ăn được, mẹ đã nếm thử rồi. Này, Loan Loan, con xem cái này rất đơn giản. Mẹ thấy An An đã nhiều ẩn. Mẹ nghĩ mẹ cũng biết, chỉ là trước tiên nó ve rồi như vậy. 1/4 giờ sau, những người lính cỏ được tuyển dụng. Tất cả đều chớt dưới móng vuốt mù ngốc của Sở Trì. Hắn cau mày, nhìn chằm chằm mơ vào đôi mắt nhỏ của đứa con trước mắt. Lại tội lỗi quét rải rác trên mặt đất những chiếc lá và cỏ hồng của phần này. Thật sự rất không muốn tin, bản thân thông minh như vậy sẽ không tạo ra một con chó con đơn giản. Sai rồi. Loan Loan là đám cỏ nhỏ này không nghe lời. Không phải là mẹ không học, không tin mẹ sẽ đưa con vào đường lớn. Cỏ bên kia rất ngoan ngoãn. Lần trước An An tùy tiện, có thể tạo cho mẹ rất nhiều mèo con và chó con. Châu chấu nhỏ, con yên tâm, mẹ cũng có thể. Con cũng tin mẹ, phải không? Đi, mẹ sẽ đưa con đi làm chó con. Cô gái nhỏ này của ai vậy? Trông thật không tệ. Sao tôi không biết? Ở làng bên cạnh khi nào? Còn có một người đẹp nữa. Các anh đã thấy cô ta chưa? Không, Cửu ca xem cô ta ăn mặc này cũng không giống một cô gái lớn nữa. Gần đây hình như chưa nghe nói Lâm Gia Sâm bên này có việc vui, cưới vợ. Này, anh Cửu, anh có thích không? Nếu không lát nữa đánh nhau với mấy tên ngu ngốc này. Anh đem tiểu dâu này mang về nhà đi. Người đẹp này mang về nhà và che nó trong vài ngày. Vậy còn gì bằng? Các người là ai? Các người làm gì vậy? Cô gái nhỏ, đừng vội. Anh trai, lần này có việc nghiêm túc, không muốn ở đây chậm trễ với cô. Cô yên tâm, sau này anh trai lại đặc biệt đến tìm cô. Ha ha. Sở Chi nhìn chằm chằm vào mặt đối phương. 4 mặt này da đen to, mắt phình to như ếch, huyết thành mũi của hắn, một bộ râu bẩn thỉu, không thể phân biệt vị trí cụ thể của mũi và miệng. Trên tấm thân hình dáng này, không thể giải thích được sẽ khiến hắn liên tưởng đến con heo rừng nằm trong sân. Thằng này xấu quá. Làm sao có thể là anh trai tôi? Tôi rõ ràng trông rất đẹp, cả nhà đều khen tôi đẹp. Làm sao tôi có thể có một con xấu xí như một con ếch? Nổ lợn rừng lừa dối. Tôi không tin. Con quái vật xấu xí này thực sự lợi dụng tôi. Thấy tôi đẹp thì muốn hôn tôi. Ha, kiếm chuyện.